기도하고 Chúng ta 시작하겠습니다. cùng cầu nguyện và bắt đầu ạ. 사랑과 은혜가 충만하신 아버지 하나님, 너무나 감사드립니다. Chúng con thực lòng dâng lời cảm tạ Đức Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 저희를 구원하시고 주님의 사랑을 알게 하여 주심을 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu vớt chúng con và cho chúng con nhận biết được tình yêu thương của Ngài. 늘 저희들과 함께 해주셔서 하나님의 뜻을 알게 해주시고 또 바른 길로 걸어갈 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài ở cùng cho chúng con nhận biết được con đường mà chúng con cần phải đi và cho chúng con có thể bước đúng đi trên con đường đấy. 주님, 우리 삶 가운데 역사해 주셔서 하나님 앞에 바르지 못한 부분들을 알려주시고 또 늘 하나님 앞에 고쳐가는 그런 삶이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con luôn đối chiếu bản thân mình trước mặt Đức Trời, để có điều gì chưa đúng đắn thì chúng con luôn có thể sửa đổi những điều này. 또 오늘 귀한 말씀 앞으로 우리 형제자매님들 모였습니다. Chúa ơi, những anh chị em quý báu của chúng con ngày hôm nay đã đến trước lời của Chúa. 하나님께서 또 오늘도 귀한 은혜로 저희들을 채워주시고 Nguyện xin Chúa Ngài cũng lấp đầy ân điển cần thiết cho mỗi chúng con. 또 함께 교제하는 가운데 또 주님의 뜻을 알게 해 주시옵소서. Và xin Chúa Ngài cho chúng con biết được ý muốn của Ngài trong sự thông công. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 요한 1서 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Giăng Nhất ạ. 요한 1서 Giăng Nhất ạ. 3장입니다. Đoạn 3. 요한 1서 1장 Giăng Nhất đoạn 1 ạ. 3절입니다. Câu 3. Giăng Nhất đoạn 1 câu 3. 3절, 4절. Câu 3, câu 4 ạ. 우리가 보고 들은 바를 너희에게도 전함은 너희로 우리와 사귐이 있게 하려 함이니 우리의 사귐은 아버지와 그 아들 예수 그리스도와 함께 함이라. Chúng tôi lấy điều đã thấy, đã nghe mà công bố cho anh em, để anh em có được sự tương giao với chúng tôi. Còn chúng tôi vẫn có sự tương giao với Đức Chúa Cha và với con Ngài là Đức Chúa Giêsu Christ. 우리가 이것을 쓰면 우리의 기쁨이 충만케 하려 함이로라. Chúng tôi viết điều này cho anh em để niềm vui của chúng ta được trọn vẹn. 신앙생활의 4대 요소에 대해서 우리가 계속 배우고 있습니다. Chúng ta đang liên tục học 4 yếu tố lớn ở trong đời sống đức tin ạ. 오늘은 교제에 대해서 좀 생각해 보도록 Ngày 하겠습니다. hôm nay thì chúng ta cùng suy nghĩ đến chủ đề thông công ạ. 우리가 구원받고 나서 가장 먼저 듣는 단어가 아마 교제일 겁니다. Có lẽ rằng cái từ mà chúng ta nghe đầu tiên sau khi đã nhận được sự cứu rỗi đó là thông công ạ. 그래서 그 말씀 듣고 또 교제하고 Chúng ta nghe bài giảng rồi sau đó là cùng thông công ạ. 또 여러 가지 뭐 무슨 교제가 있다고 초청하고 막 그럴 겁니다. Và có lẽ mình cũng được mời đến có buổi thông công này, buổi thông công kia đúng không ạ? 그래서 이 교제가 도대체 뭘까? Vậy thì rốt cuộc thông công là gì ạ? 또 어떤 교제를 나누는 것이 바른 것인지 Và phải 생각해 보도록 하겠습니다. và chúng ta cũng cùng suy nghĩ xem rốt cuộc thông công là gì và phải thông công chia sẻ điều gì mới là mang nghĩa thông công đúng đắn ạ? 사도행전 11장에 보면은 Ở trong sách Công vụ các sứ đồ đoạn 11 ạ. 수리아라고 하는 지역에 전도가 많이 됐습니다. Ở tại khu vực Syria ở đó đã truyền giảng được nhiều ạ. 그래서 그 안디옥이라는 지역에 교회가 세워지는데요. Bởi vậy nên hội thánh đã được xây dựng ở khu vực Antioch ạ. 예루살렘에서 사도들을 파송해서 Các sứ đồ được phái cử từ Jerusalem đi ạ. 말씀을 전했습니다. Và đến đó truyền giao lời của Chúa ạ. 우리 베트남에도 그렇죠? Việt Nam của chúng ta cũng vậy đúng không ạ? 어느 지역에 복음이 전해지고 또 성도들이 많아지면 이 선교사를 파송해서 이제 하나님의 말씀을 전하죠. Khi mà ở một khu vực nào đó ở Việt Nam có người nhận được sự cứu rỗi và nhiều tín hữu tăng lên ạ, đến lúc đó mình sẽ gửi nhà truyền giáo đến đó và giao giảng lời của Chúa đúng không ạ? 그래서 바나바라고 하는 사도가 파송이 됐습니다. Lúc đó thì sứ đồ tên là Barnaba đã được phái cử đến Antioch ạ. 이 바나바가 안디옥에서 많은 말씀들을 전했을 거예요. Có lẽ rằng ở Antioch ạ, sứ đồ Barnaba đã giao giảng nhiều lời của Chúa ạ. 근데 사도행전 11장에는 Nhưng ở trong Công vụ các sứ đồ đoạn 11 ạ, 바나바가 했던 많은 설교들 가운데 trong số nhiều 딱 nội 한 dung 가지가 기록돼 있습니다. trong số nhiều nội dung thuyết giảng của Barnaba chỉ có duy nhất một nội dung được ghi chép lại ạ. 오직 굳은 마음으로
주께 붙어 있으라. Đó là thúc giục mọi người cứ vững lòng theo Chúa. 네. 바나바가요 많은 말씀들을 했겠죠. Barnabas có lẽ đã thuyết giảng nhiều nội dung đúng không ạ? 그런데 가장 중요한 것 한 가지를 거기다 기록해 놓은 겁니다. Tuy nhiên ở trong đó ghi chép lại cái nội dung quan trọng nhất trong số đó à? 주께 붙어 있는 것. Đó là cái việc mà vững lòng theo Chúa. 요한복음 15장에 보면 Ở trong sách Giăng đoạn 15 à? 너희는 내가 일러준 말로 이미 깨끗하였으니 Các- 내 안에 거하라 이런 말씀이 있죠. Trong đó có câu nói rằng các con đã được tinh sạch nhờ lời ta đã dạy các con, vậy hãy cứ ở trong ta, đúng không ạ? 그래서 아이가 태어나면 Khi một đứa trẻ được sinh ra, 그 아이가 거해야 되는 안전한 곳이 있지 않습니까? chẳng phải là có một cái nơi an toàn mà đứa trẻ đó cần phải ở hay sao ạ? 예, 부모님 안에 거해야 되는 것처럼 Giống như việc con cái thì phải ở trong vòng tay của ba mẹ à? 예, 그리스도인이 거듭났을 때 Khi mà Cơ Đốc nhân được tái sinh à? 예, 이 교회 안에 붙어 있는 것이 가장 중요한 일이라고 할 수 Cái 있습니다. việc mà gắn chặt vào trong hội thánh ạ, đó có thể nói là cái việc quan trọng nhất à? 예, 그런데 굳은 마음으로 붙어 있으라고 했으니까요. Nhưng mà ở đây đã nói là hãy gắn với cái lòng vững lòng ạ. 이 교회 안에 붙어 있는 것이 그렇게 쉬운 일은 아니다라고 볼 수 있어요. Ở đây chúng ta có thể thấy được rằng cái việc mà gắn chặt vào trong hội thánh không phải là việc dễ à? 예, 여러 가지 갈등이 분명히 존재하고요. Kiểu gì cũng tồn tại những cái khó khăn và phân vân ạ. 우리가 이제 말씀을 듣기까지도 또 여러 가지 어려움이 있지만 Cũng có những cái khó khăn cho đến khi mà chúng ta được nghe lời của Chúa ạ. 우리가 교회 안에 이렇게 거하는 데까지도 많은 어려움이 있습니다. Và cho đến lúc mà chúng ta ở trong hội thánh ạ thì cũng có nhiều khó khăn khác nhau nữa ạ. 예, 마음속에 여러 가지 갈등도 있고요. Cũng có thể có những mâu thuẫn ở trong tấm lòng ạ. 또 가정 안에서 교회에 나가지 말라고 하는 반대도 있을 수 있고 Có thể trong gia đình có những sự phản đối không cho mình đến hội thánh ạ. 예, 여러 가지 싸움들이 있습니다. Cũng có nhiều những trận trì, cũng có nhiều những cái sự tranh cãi ạ. 그러니까 굳은 마음이 필요하거든요. Bởi vậy 사실. nên mới có cần tấm lòng vững lòng ạ. 예, 굳은 마음으로 주께 붙어 있으라. Chúa đã nói rằng là hãy cứ vững lòng theo Chúa ạ. 주님의 은혜가 이 교회 안에 머물기 때문에 Bởi vì Chúa thì ở trong hội thánh, ngự trong hội thánh ạ. 이 교회 안에 붙어 있는 것을 당부하고 있는 것입니다. Nên là ở đây mới đang khuyên của chúng ta rằng hãy gắn vào trong hội thánh ạ. 여기 요한일서 1장 2절 보시면은 Ở trong sách Giăng nhất đoạn 1 câu 2 ạ. 이 생명이 나타내신 바 된지라 이 영원한 생명을 우리가 보았고 증거하여 너희에게 전하노니 이는 아버지와 함께 계시다가 우리에게 나타내신 바 된 자니라. Sự sống này đã được bày tỏ, chúng tôi đã thấy và làm chứng, nên chúng tôi công bố cho anh em sự sống đời đời, vốn ở với Đức Chúa Cha và đã được bày tỏ cho chúng tôi. 예, 사도 바울은요 예수님을 직접 목격한 사람이죠. Sứ đồ Phaolô là người đã trực tiếp được chứng kiến Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 사도 요한 Sứ đồ Giăng à? 그렇죠? Đúng không ạ? 변화산상에서 예수님이 변화된 모습도 직접 봤습니다. Cũng đã được trực tiếp thấy hình ảnh đổi khác của Đức Chúa Giêsu ở trên núi đổi khác đúng không ạ? 부활하신 예수님의 모습도 봤습니다. Và ông cũng đã thấy được cái hình ảnh phục sinh của Đức Chúa Giêsu à? 그래서 예수님이 말씀하신 것 그리고 예수님과 함께 동행하면서 배웠던 것들을 이제 설교를 했겠죠. Nên là có lẽ rằng ông đã thuyết giảng những cái nội dung về những lời mà mình được nghe từ Chúa và những cái trải nghiệm của mình về Chúa đúng không ạ? 그 예수님을 전하면서 Và trong khi mà ông truyền giao về Đức Chúa Giêsu đó ạ, 3절에 보시면은 trong câu 3 ạ, 예수님을 전하는 목적이 무엇이냐? mục đích truyền giao Đức Chúa Giêsu là gì ạ? 너희로 우리와 사귐이 있게 하려 함이다. Đó là để chúng tôi vẫn có sự tương giao ạ. 여기 사귐이라는 것이 Để anh em có được sự tương giao với chúng tôi ạ. 헬라어로는 코이노니아라는 단어인데 Cái từ sự tương giao trong tiếng Hy Lạp nó được gọi là koinoi ạ. 그게 교제라는 뜻입니다. Cái này có nghĩa là thông công ạ. 그래서 우리가 이렇게 형제자매들이 만나서 Khi mà chúng ta gặp gỡ các anh chị em ạ, 또 교제하잖아요. thì chúng ta thông công đúng không ạ? 근데 그 안에는 Nhưng mà trong đó ạ, 우리 하나님과 예수 그리스도가 함께 하시는 거예요. có đấng Christ Giêsu ngự cùng à? 예. 그렇게 말씀하고 있지 않습니까? Chẳng phải là ở trong này cũng đang nói điều này hay sao ạ? 그래서 우리가 만나서 이 사귐을 가질 때 Bởi vậy nên khi mà chúng ta gặp gỡ và có cái sự tương giao ạ, 하나님과 함께 교제하는 것을 잊으시면 안 됩니다. mình không được quên rằng trong này là có sự tương giao với Chúa ở trong này nữa. 그래서 하나님과 함께 교제할 만한 것들을
같이 나누는 것이 필요하죠. Bởi vậy nên chúng ta cần phải chia sẻ những cái mà có thể chia sẻ, đáng để chia sẻ cùng với Chúa, đúng không ạ? 그리고 하나님이 우리와 함께 계시기 때문에 Và bởi vì Đức Chúa Trời ở cùng với chúng ta, 우리 안에는 교제할 때요, 우리 마음속에 변화가 일어나고 nên là khi mà thông công thì trong tấm lòng của chúng ta sẽ có những cái sự thay đổi ạ. 또 믿음의 마음을 갖게 되는 그런 일들이 생기는 Và 겁니다. cũng xảy ra những cái việc như là mình được mang theo một cái tấm lòng mang tính đức tin ạ. 보이지 않지만 우리 가운데 역사하시는 거예요. Mặc dù là chúng ta không thấy được, nhưng mà những công việc này thì đang được làm trong chúng ta. 우리가 해야 되는 일은요, Việc mà chúng ta phải làm 하나님이 우리 가운데 역사하실 수 있도록 바른 마음과 바른 자세로 교제하는 게 필요합니다. đó là chúng ta cần phải có một cái tấm lòng, một cái tư thế thông công đúng đắn để cho Chúa có thể làm việc trong chúng ta. 하나님이 무조건 우리와 함께 하시는 게 아니죠. Không phải là Chúa ở với chúng ta vô điều kiện, đúng không ạ? 물론 한 번 구원받은 사람에게 성령이 오시고 성령은 나가지 않습니다. Đương nhiên đối với người đã nhận được sự cứu rỗi một lần rồi thì Đức Thánh Linh sẽ đi vào trong người đó và Đức Thánh Linh sẽ không ra khỏi người đó nữa. 그러나 그 성령이 역사하고 역사하지 않느냐는 또 다른 문제예요. Tuy nhiên cái việc mà để cho Thánh Linh đó làm việc được hay không làm việc được thì đó lại là một vấn đề khác 네, 우리가 합당한 삶을 살지 못하면 Nếu như chúng ta không có một đời sống đúng đắn 우리 안에 성령이 있기는 있지만 mặc dù trong chúng ta có Thánh Linh 역사하실 수가 없어요. nhưng nếu như chúng ta không sống đúng đắn thì Đức Thánh Linh không có thể làm việc được 우리 교회 안에서도 마찬가지입니다. Kể cả trong hội thánh của chúng ta cũng như vậy 성령이 역사하실 수 있도록 우리가 해야 됩니다. Chúng ta phải làm sao cho để Đức Thánh Linh có thể làm việc được 우리가 합당하게 살아갈 때 Khi mà chúng ta sống một đời sống đúng đắn 우리 안에 성령님이 분명히 존재하시기 때문에 Vì rõ ràng là trong chúng ta có Đức Thánh Linh ngự 예, 성령의 능력이 함께 하실 겁니다. Nên là năng lực, quyền năng của Đức Thánh Linh sẽ ở cùng với chúng ta 이 4절에 보시면요. Ở trong câu 4 우리가 이것을 쓰면 우리의 기쁨이 충만케 하려 함이로라. Chúng tôi viết điều này cho anh em để niềm vui của chúng ta được trọn vẹn. 예, 우리가 함께 교제하는 가운데 우리 안에 기쁨이 있습니다. Khi mà chúng ta cùng thông công với nhau thì ở trong này có niềm vui 우리가 함께 전도의 상황을 나누고 Khi mà chúng ta cùng chia sẻ cái hoàn cảnh truyền giảng 또 함께 전도하고 và cùng nhau truyền giảng 또 그런 소식을 듣고 và khi mà được nghe những tin tức như vậy nữa 또 한 성도의 삶 가운데 역사하시는 하나님의 그런 놀라우심을 간증할 때 và khi mà nghe được lời làm chứng rằng công việc của Đức Trời đã được làm việc trong đời sống của một tín hữu nào đó một cách đáng kinh ngạc 그것이 참 기쁨이 되지 않습니까? Chẳng phải là điều đó nó trở thành một cái niềm vui đối với mình hay sao 이 교제 그리스도인의 교제는요 참 기쁜 겁니다. Sự thông công của Cơ Đốc nhân là một điều rất vui mừng 우리가 음식을 나누고 Vì chúng ta san sẻ đồ ăn 또 우리 사랑하는 사람들과 또 함께 대화하고 그런 시간을 가질 때 참 기쁘잖아요. Khi mà chúng ta được san sẻ đồ ăn, cùng chia sẻ thời gian với lại những người mà mình yêu thương thì chẳng phải lúc đó chúng ta cảm thấy rất là vui vẻ và hạnh phúc hay 우리 sao 그리스도인의 교제도 그와 같습니다. Cái sự thông công của Cơ Đốc nhân cũng giống như vậy 우리가 관심 있는 이야기들을 나눌 때 기쁘죠. Khi mà chúng ta được chia sẻ và lắng nghe những cái nội dung mà mình quan tâm thì chẳng phải là mình thấy vui hay sao 관심 없는 이야기를 할 때는 지루해요. 재미가 없어요. Còn khi mà chia sẻ những cái nội dung mà không có quan tâm thì cảm thấy nhàm chán và không có thú vị đúng không 그렇죠? Đúng không 우리가 그리스도인으로서 정말 하나님의 이야기를 나눌 때 관심이 가고 정말 기쁘지 않습니까? Với tư cách là một Cơ Đốc nhân, khi mà chúng ta chia sẻ những nội dung liên quan đến Đức Trời thì chẳng phải điều đó làm cho chúng ta cảm thấy rất là vui mừng và có sự quan tâm hay sao 주님은요 우리에게 기쁨을 주시는 분이셔요. Chúa là đấng ban cho chúng ta niềm vui 예, 찬송가에 기쁨의 근원 되시는 예수를 위해 살자는 가사가 있습니다. Ở trong một bài thánh ca cũng có một cái lời nói rằng là vì Chúa Giêsu luôn ở cùng và Ngài là nguồn vui, hãy sống vì Chúa Giêsu 기쁨의 근원 되시는 예수님이에요. Là Đức Chúa Giêsu là đấng trở thành nguồn vui 그래서 하나님 뜻대로 우리가 교제를 잘 나누고 있다면 그 안에서 많은 기쁨을 얻을 수가 있습니다. Nên là nếu như mà chúng ta đang có sự thông công mà theo hướng của Chúa, có Chúa ở trong đó thì thực sự điều đấy nó sẽ mang lại niềm vui rất lớn cho chúng ta. 빌레몬서 1장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Phi-lê-môn đoạn 1 디모데후서, 디도서, 빌레몬서입니다. Timôthê, Tít rồi đến Phi-lê-môn
빌레몬서 1장 6절. Phi-lê-môn đoạn 1 câu 6 ạ. 이로써 내 믿음의 교제가 우리 가운데 있는 선을 알게 하고 그리스도께 미치도록 역사하느니라. Tôi cầu nguyện rằng sự chia sẻ đức tin của anh sẽ nâng cao sự hiểu biết về mọi điều tốt đẹp mà chúng ta có được trong Đấng Christ. 여기 믿음의 교제가 나오는데요. Ở trong này có nói đến sự chia sẻ đức tin ạ. 여기 헬라어로는 코이노니아예요. Trong tiếng Hy Lạp thì cái từ chia sẻ này đó chính là koinonia ạ, 교제라는 뜻입니다. có nghĩa là thông công ạ. 그래서 베트남어로는 좀 뭐 믿음을 나눈다 이렇게 되어 있는데 Còn kinh thánh tiếng Việt thì là dùng biểu hiện là chia sẻ đức tin ạ. 교제를 말하는 겁니다. Nhưng mà ở đây là chính xác hơn là nói về sự thông công ạ. 그래서 교제가 하는 역할이 여기 나와 있죠. Ở đây có nói đến vai trò của cái sự thông công này đúng không ạ? 우리 가운데 있는 선을 알게 하고 그리스도께 미치도록 역사하느니라. Đó là để nâng cao sự hiểu biết về mọi điều tốt đẹp mà chúng ta có được trong Đấng Christ. 여기 한국어로는 이제 두 가지 문장인 것처럼 이제 나뉘어져 있는데요. 선을 알게 하고 그리스도께 미치도록 역사한다. 이렇게 나뉘어져 있는 것처럼 보이는데 Trong kinh thánh tiếng Hàn ạ thì nó nhìn giống như là chia ra làm hai phần. Đó là một phần đó là để nâng cao sự hiểu biết về mọi điều tốt đẹp và phần thứ hai là để cho giúp đạt đến với Đấng Christ ạ. 근데 원래는 이제 한 문장입니다. 한 문장. Nhưng vốn dĩ cái này nó là một câu thôi ạ. 그래서 믿음의 교제가 그리스도께 미치도록 역사하는 것. 그것을 이야기하고 있는 Tức là ở 겁니다. đây đang nói về việc là cái sự thông công mang tính đức tin giúp cho chúng ta có thể đạt được đến với Đấng Christ ạ. 그래서 7절에 Câu 7 ạ. 형제여 성도들의 마음이 너로 말미암아 평안함을 얻었으니 내가 너의 사랑으로 많은 기쁨과 위로를 얻었노라. Thưa anh, tình yêu thương của anh đã đem lại niềm vui và sự an ủi sâu xa cho tôi, vì nhờ anh mà lòng của các thánh đồ được tươi mới. 예, 우리가 이제 교제할 때 Bây giờ khi mà chúng ta thông công 이 마음의 평안함이 생기죠. trong tấm lòng của chúng ta thì nảy sinh cái sự bình an đúng không ạ? 그것은 사랑 때문에 그렇습니다. Điều đó là bởi vì có tình yêu thương ạ. 5절 Câu 5 ạ. 주 예수와 및 모든 성도에 대한 내 사랑과 믿음이 있음을 들음이니 Vì tôi được nghe về đức tin của anh nơi Chúa là Đức Chúa Giêsu và lòng yêu thương của anh đối với tất cả các thánh đồ. 우리가 이제 교제할 때요. Khi mà chúng ta thông công 이 사랑과 믿음이 필요한 겁니다. thì cần có đức tin và tình yêu thương ạ. 그래서 사랑 가운데 하는 교제는요. 성도의 마음을 평안하게 하죠. Sự thông công ở trong tình yêu thương thì đem lại sự bình an cho tín hữu đúng không ạ? 사랑은 마음을 따뜻하게 하고 Tình yêu thương làm cho tấm lòng của con người trở nên ấm áp ạ. 부담스럽지 않잖아요. Và không có gánh nặng đúng không ạ? 사랑하는 사람 만나는 게 부담스럽습니까? Mình có cảm thấy gánh nặng khi gặp người mình yêu thương không ạ? 안 그렇죠. Không đúng ạ? 그것처럼 우리의 교제도 그렇게 돼야 될 겁니다. Cũng giống như vậy, sự thông công của chúng ta cũng phải được trở nên như vậy ạ. 그래서 우리 마음부터 Từ trong tấm lòng của chúng ta, 이 성도를 사랑하는 마음을 우리가 계속 품을 수 있도록 mình 하나님께 기도하고 mình phải luôn cầu nguyện với Đôi Trời để trong lòng mình luôn ấp ủ được lòng yêu thương các tín hữu ạ. 그렇게 교제를 나와야 되겠죠. Và mình phải đến thông công với tấm lòng như vậy đúng không ạ? 사랑이라는 것은 희생하는 거잖아요. Yêu thương chẳng phải là hy sinh hay sao ạ? 양보하는 거지 않습니까? Chẳng phải là nhượng bộ hay sao ạ? 또 상대방을 존중하고 높이는 Và 것이고 chẳng phải là đấy là cái việc mà tôn cao, tôn trọng đối phương hay sao ạ? 사랑은 이타적이잖아요. Tình yêu thương thì vị tha đúng không ạ? 다른 사람을 생각하는 겁니다. Và nghĩ cho người khác ạ. 다른 사람을 이해하고 형제자매들을 이해해주고 Hiểu cho người khác, hiểu cho các anh chị em ạ. 또 긍휼한 마음, 채율한 마음을 우리가 가져야 되겠죠. Và chúng ta cũng cần phải mang theo tấm lòng thương xót, thương cảm đúng không ạ? 그래서 사랑이 우리가 풍성할 때 Khi mà chúng ta có tình yêu thương phong phú 우리가 평안한 마음으로 교제할 수 있을 거예요. thì chúng ta có thể thông công với sự bình an 그 사랑뿐만 아니라 믿음이 있어야 되겠죠. Nhưng mà không phải là chỉ cần mỗi tình yêu thương mà cần có cả đức tin nữa 그래서 여기 믿음의 교제라고 말씀하셨습니다. Vậy nên ở đây có nói là sự thông công đức tin 이 믿음의 교제가 나뉘어지면 Khi mà mình thông công đức tin mang tính đức tin 신앙이 성장된다 이런 뜻이죠. có nghĩa là sẽ giúp cho đức tin của mình được trưởng thành đúng không ạ? 점점 예수님을 닮아가고 Sẽ dần dần giúp cho mình càng trở nên giống với Đức Chúa Giêsu 예수님을 닮아간다는 것은 Cái việc mà trở nên giống với Đức Chúa Giêsu 점점 예수님의 마음을 알아간다는 có 뜻이잖아요. nghĩa là mình càng dần trở nên giống với tấm lòng của Chúa đúng không ạ? 예수님의 삶을 우리도 살아가게 된다는 거지 않습니까? Và chẳng phải là mình cũng trở nên sống giống một cái đời sống giống như Đức Chúa Giêsu hay sao ạ? 말과 생각이, 행동이 다 예수님을 닮아가야 됩니다.
Từ lời nói đến hành động và suy nghĩ của chúng ta cũng cần phải trở nên giống với Đức Chúa Giêsu ạ. 우리 신앙의 목표는 예수님이에요. Mục tiêu của đời sống đức tin của chúng ta là Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 교제가 나뉘어질수록 좋은 교제를 나눌수록 우리의 믿음이 성장되고 예수님을 닮아갈 수 있는 거예요. Bởi vậy nên chúng ta càng có những cái sự chia sẻ tốt mang tính đức tin thì chúng ta sẽ càng trở nên giống với hình ảnh của Chúa ạ. 이 코이노니아라는 단어는요. Trong cái từ koinonia, 이 공통된 정서를 나누고 공통된 목표를 지향하는 겁니다. đó là chỉ về cái việc mà chia sẻ về cùng chung một mục đích, cùng chung tình cảm ạ. 정서, 이 감정이나 생각들이 거기 다 포함이 돼 있죠. Trong tình cảm thì bao gồm cả cảm xúc và suy nghĩ ạ. 그리고 그 안에는 우리의 소망이 있고 목표가 있잖아요. Và trong đó thì cũng có cả niềm hy vọng và ước vọng của chúng ta nữa ạ. 그게 교제라는 거예요. Cái đó chính là sự thông công ạ. 영어로는 fellowship이라고 그러는데 Ở trong tiếng Anh thì gọi là fellowship ạ. 협력한다는 뜻이죠. Có nghĩa là hiệp lực ạ. 그래서 하나님의 일을 함께 하는 것, 협력하는 것. Cái việc mà 그것이 chúng ta 교제입니다. cùng hiệp lực, hiệp sức vào trong công việc của Đức Trời, đó chính là sự thông công ạ. 그래서 우리가 정말 교제다운 교제를 좀 하는 것이 필요합니다. Bởi vậy nên chúng ta cần có một cái sự thông công, ra dáng thông công ạ. 밥 먹는 것, Cái việc mà ăn cơm ạ, 운동하는 것, hay việc tập thể dục thể thao ạ. 뭐 그런 활동에도 우리가 교제라는 표현을 쓰는데요. Kể cả trong những hoạt động đó thì chúng ta cũng sử dụng cái biểu hiện đó là thông công ạ. 사실은 교제를 더 잘하게 하기 위한 어떤 thực tế 도구로서 하는 거죠. Thực tế những cái đó là chúng ta sử dụng nó giống như một công cụ để giúp cho chúng ta có thể thông công với nhau tốt hơn 그래서 ạ. 이제 형제자매를 만나는 것 그것 자체가 교제는 아니죠. Cái việc mà gặp gỡ anh chị em ạ, chính cái việc đó nó không phải là thông công ạ. 밥 먹는 건 밥 먹는 겁니다. Ăn cơm là ăn thôi ạ. 운동하는 것은 운동하는 것이고 Tập thể dục, tập thể thao là tập thể thao thôi ạ. 교제는 또 다른 거죠. Thông công là cái khác nữa ạ. 그래서 교제는 우리가 같이 같은 정서를 나누고 또 같은 목표를 공유하고 Thông công là khi mà chúng ta cùng chia sẻ tình cảm chung, hướng đến cùng một mục tiêu chung trong cuộc sống ạ. 또 주의 일에 함께 동역하는 것 그것이 진정한 교제라고 할 수 Và 있습니다. cùng hiệp lực vào trong một mục tiêu là công việc của Chúa thì đó có thể được gọi là sự thông công chân thực ạ. 우리가 이 교제에는요, 이 믿음을 나눠야 돼요. Trong sự thông công thì chúng ta phải chia sẻ đức tin ạ. 그래서 때로는 말씀을 나누고 Đôi lúc chúng ta có thể chia sẻ lời của Chúa ạ. 우리가 말씀 안에서 깨달아진 것을 나눠서 교제할 수 있잖아요. Chúng ta có thể chia sẻ những nội dung mà mình đã nhận biết từ lời của Chúa cho nhau đúng không ạ? 그러면 간접 경험이 됩니다. 그죠? Và cái đó nó sẽ trở thành một cái trải nghiệm gián tiếp đúng không ạ? 아, 우리 형제님이 이런 것을 깨달으셨구나. Hóa ra là người anh em đã nhận biết được điều này. 또 우리에게 교훈이 되지 않습니까? Và điều đó cũng chẳng phải là trở thành một cái bài học cho mình nữa hay sao ạ? 또 뿐만 아니라 우리 삶 가운데 하나님이 역사하신 것들 Không chỉ vậy mà có những công việc mà Đức Trời đã làm ở trong chính đời sống của mình. 그런 것들 나눌 수 있잖아요. Mình cũng có thể chia sẻ những cái đó đúng không ạ? 신앙 안에서도 체험이라는 것이 필요하거든요. Ở trong đức tin ạ thì cũng cần có cái trải nghiệm ạ. 나 여호와가 말하였으니 이루노라. Ta Đức Giê-hô-va đã phán và sẽ thực hiện điều đó. 많은 사람들이 하나님의 말씀을 체험했습니다. Nhiều người đã được trải nghiệm lời của Đức Chúa Trời ạ. 이론으로 아는 것이 아니고요. Chứ không phải là chỉ biết về mặt lý thuyết ạ. 우리 삶 가운데 실제 역사되는 것을 우리가 체험해야죠. Mà chúng ta phải được trải nghiệm cái công việc đó ở trong chính đời sống của mình ạ. 이 세상에서도 경험이라는 게 필요하잖아요. Ở trên đời này, ở trên thế gian này cũng cần có cái được gọi là kinh nghiệm, trải nghiệm đúng không ạ? 뭐 지식으로만 모든 걸 다 알 수는 없습니다. 경험이 필요하죠. Mình không thể nào mà biết mọi cái nó bằng chỉ là kiến thức được mà mình cần phải có cái sự trải nghiệm nữa à? 다윗도 David cũng vậy à? 다윗이 골리앗을 넘어뜨렸습니다. David đã làm cho tên Goliath ngã à? 그 처음부터 한 번에 골리앗과 싸운 게 아니에요. Không phải là ngay từ ban đầu là David đã có thể đánh được tên Goliath à? 다윗은 사자와 먼저 싸웠습니다. Đầu tiên là David đã đánh nhau với con sư tử à? 그런 경험이 있었던 거예요. Vì là David đã có cái trải nghiệm như vậy à? 하나님이 다윗에게 양떼를 맡겨주셨고 Đức Chúa Trời đã giao cho David đàn chiên, bầy 그 chiên à? 양떼를 지키려고 하다 보니까 Và bởi vì trong cái quá trình đó phải bảo vệ đàn chiên à? 그 짐승들과 먼저 싸웠잖아요. Nên là trước tiên David đã phải chiến đấu với những con thú đã. 그런 경험이 있었던 겁니다. David đã có cái trải nghiệm như vậy trước đấy à? 그래서 골리앗 앞에 나갈 때 Bởi 그 vậy
자신의 경험을 이야기하지 않습니까? Bởi vậy nên chẳng phải là khi đến với tên Goliath mà David đã có thể nói về cái trải nghiệm của mình, đúng không ạ? 내가 사자와 싸우고 Ta đã chiến đấu với sư tử. 하나님이 지켜주셨던 것, 그것을 이야기하면서 골리앗 앞으로 갔거든요. Đức Chúa Trời đã bảo vệ ta. Chẳng phải là David đã nói những cái điều này trước mặt tên Goliath hay sao ạ? 아브라함이 처음부터 이삭을 바칠 수 있었던 게 아니에요. Không phải là ngay từ ban đầu Abraham đã có thể dâng con trai là Isaac của mình lên ạ. 이삭을 바칠 수 있는 믿음이 언제 준비됐습니까? Cái đức tin mà có thể dâng con trai Isaac lên đã được chuẩn bị từ khi nào ạ? 하나님이 100세에 Vào 이삭을 주셨거든요. Đức Chúa Trời đã ban cho Abraham Isaac vào năm ông 100 tuổi à? 하나님이 말씀하신 그 약속을 실제로 이루신다는 것을 경험한 거예요. Abraham đã được trải nghiệm về lời hứa của Đức Chúa Trời được thực hiện à? 그러니까 이삭을 바칠 수 있는 믿음까지 이렇게 성장이 되는 Vì 겁니다. thế nên ông mới có thể được trưởng thành lên một đức tin mà dâng con trai mình lên cho Đức Chúa Trời à? 우리의 신앙도 이 경험의 신앙이 필요하거든요. Đức tin của chúng ta cũng cần có cái đức tin trải nghiệm à? 네. 하나님이 정말 역사하신다는 것을 우리 삶 가운데 경험해야 되죠. Chúng ta phải thực sự được trải nghiệm công việc của Đức Chúa Trời được xảy ra ở trong chính đời sống của mình à? 그래서 D.L. 무디 성경에는 Bởi vậy nên trong sách kinh thánh của D.L. Moody à, 여러 가지 이제 표시가 돼 있는데 có đánh dấu nhiều cái ở trong đó à? T라고 쓰여져 있는 것도 있고 P라고 쓰여져 있는 것도 있다고 하지 않습니까? Chẳng phải là ở trong đó cũng có nội dung đánh dấu là chữ T và có nội dung đánh dấu là chữ P hay sao ạ? 네. T는 try예요, try. À, 시도하다. T tức là viết tắt của cái từ try tức là thử à? 아, 내가 이거 한번 시험해 봐야 되겠다. Tức là 이 mình phải 말씀을. thử nghiệm, mình phải thử nghiệm cái lời của Chúa này mới được. P는요. P là gì ạ? P P는 là gì ạ? 입증됐다는 뜻이에요. P có nghĩa là viết tắt của từ là đã được kiểm chứng à? proved. 입증됐다. Đã được kiểm chứng à? 내가 이것을 정말 순종해 보고 확인했다 이거예요. 내 Tức là 인생 sau 속에서. khi mà tôi đã được trải nghiệm cái điều này và thực hiện điều này thì tôi đã được xác nhận và được ứng nghiệm cái điều này trong đời sống của mình. 예. 그게 이제 신앙의 경험이지 않습니까? Đó chẳng phải là cái sự trải nghiệm của đức tin hay sao ạ? 우리도 이 말씀을 경험해야 되죠. Chúng ta cũng phải được trải nghiệm lời của Chúa này ạ. 예. 많은 약속이 있고요. Có rất là nhiều lời hứa ạ. 많은 말씀들을 우리가 순종할 수 있습니다. Chúng ta có rất nhiều lời của Chúa để chúng ta vâng phục ạ. 그걸 아는 것만으로 우리가 축복받는 게 아니고 Không phải là chúng ta sẽ chỉ nhận được, không phải là chúng ta nhận được sự chúc phúc chỉ bởi là cái việc là chúng ta nhận biết mỗi lời 우리가 đó 삶 không ạ? 가운데 그것을 순종했을 때 하나님이 축복해 주시잖아요. Chẳng phải là khi mà chúng ta vâng phục theo lời đó thì Đức Chúa Trời chúc phúc trong đời sống của chúng ta hay 그 sao ạ? 우리 신앙의 경험이 필요한 거예요. Chúng ta cần có cái sự trải nghiệm về mặt đức tin à? 그러면 풍성해지죠. Như vậy thì mình sẽ trở nên rất là phong phú đúng không ạ? 나눌 것들이 많아진다는 Sẽ 거예요. có nhiều cái để mình có thể chia sẻ. 그래서 신앙의 경험을 한 사람 가운데 많은 나눌 것들이 생기고 Nên là từ trong cái người mà có nhiều trải nghiệm về mặt đức tin thì sẽ có nhiều cái chia sẻ. 그 산 증인이 되는 겁니다. Người 증인. đó sẽ trở thành một nhân chứng sống à? 하나님이 이루셨다. Đức Chúa Trời đã thực hiện điều này 하나님이 trong 함께 chính người đó. 하시는구나. Đức Chúa Trời hóa ra là Đức Chúa Trời ở cùng. 간접 체험이 되는 거예요. Đó là cái sự trải nghiệm gián tiếp à? 그게 아주 좋은 교제라고 할 수 있겠죠. Khi mà chia sẻ cái đó thì nó trở thành cái sự trải nghiệm gián tiếp cho người khác và đó là một cái sự thông công rất hữu ích đúng không ạ? 그래서 우리는 실제적인 이 형제자매들 만나면요, 실제적인 믿음의 교제가 이루어져야 됩니다. Bởi vậy nên khi mà chúng ta gặp gỡ các anh chị em khác ạ, thì mình cần phải có sự thông công mang tính trải nghiệm thực tế à? 뭐 Về mặt 세상 đức tin 일을 à? 세상 일을 같이 나누고 하는 것도 필요하겠죠. Mặc dù cũng có lúc là mình cần thiết chia sẻ những cái nội dung mang tính xã hội à? 예, 그런데 그 안에는 믿음의 교제가 반드시 들어가야 됩니다. Nhưng mà trong cái buổi thông công đó ạ, thì trong cái lời làm chứng đó nhất định phải có cái sự thông công mang tính đức tin à? 그래서 우리가 교제할 때 정말 기쁜 거예요. Bởi vậy nên khi mà chúng ta thông công đúng nghĩa thông công ạ, thì thực sự rất là vui ạ. 교제할 때 정말 믿음의 교제가 나눠질 때 하나님 함께 계시고 역사하십니다. Khi mà chúng ta thông công mang tính đức tin thì Đức Chúa Trời ở cùng và làm việc ạ. Điều đó dẫn đến niềm vui cho chúng ta. 그게 진정한 교제라고 할 수 있어요. Đó có thể nói là sự thông công thật ạ. 그런데 이제 교제할 때 Nhưng mà khi mà chúng ta thông công ạ, 좀 부담스러운 것도 있죠, 사실. cũng có khi là mình cảm thấy gánh nặng đúng không ạ? 왜냐면 뭐 교제는 이제 마음을 나누는 거니까 Bởi vì thông công là chia sẻ tấm lòng ạ.
뭐 겉으로 교제할 수 없잖아요. Mình không thể nào mà thông công những cái bề nổi ở bên ngoài đúng không ạ? 그러니까 이 진심을 토해내야 되는데 Mình phải bộc bạch những cái thật ở bên trong ra. 예, 때로는 그게 좀 부담스러울 때도 있어요. Nhưng mà đôi lúc cũng chính vì điều này mà mình cảm thấy hơi gánh nặng à. 왜냐면 내 안에 있는 것들을 드러내야 되니까. Bởi vì là mình bây giờ phải cho mọi người thấy cái ở bên trong mình à. 그잖아요. Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 안 드러내면 편한데, 그죠? Nếu như mà mình không có bày tỏ nó ra thì thoải mái 부담이 đúng không ạ? 없는데. 부담이 없는데. Mà không có gánh nặng à? 근데 이렇게 드러내려고 그러면 좀 부끄럽고 Nhưng mà khi mà bày tỏ nó ra thì mình thấy xấu hổ đúng không ạ? 좀 부담스러울 때가 Và 있습니다. cũng có lúc là cảm thấy gánh nặng à. 그런데 그 믿음의 교제는요, 그렇게 하는 거예요. Tuy nhiên sự thông công mang tính đức tin là như vậy đấy à. 이 마음에 있는 것들이 드러나지 않고 어떻게 교제가 되겠습니까? Nếu như mà mình không có bày tỏ những cái ở trong lòng ra thì làm sao mà thông công được ạ? 야고보서 한번 찾아보시죠. Chúng ta cùng mở sách Gia Cơ à? 야고보서 Gia Cơ à? 5장입니다. Đoạn 5 à? 십오 절 Câu 15 à? 믿음의 기도는 병든 자를 구원하리니 주께서 저를 일으키시리라. 혹시 죄를 범하였을지라도 사하심을 얻으리라. Sự cầu nguyện bởi đức tin sẽ cứu người bệnh, Chúa sẽ đỡ người ấy dậy, nếu người bệnh có phạm tội cũng sẽ được tha. 이러므로 너희 죄를 서로 고하며 병 낫기를 위하여 서로 기도하라. 의인의 간구는 역사하는 힘이 많으니라. Vậy hãy xưng tội cùng nhau và cầu nguyện cho nhau để anh em được lành bệnh. Lời cầu nguyện của người công chính có quyền năng và rất linh nghiệm. 여기 믿음의 기도를 말씀하시면서 Ở đây trong khi Chúa nói về sự cầu nguyện bởi đức tin 먼저 교제를 이야기하지 않습니까? thì chẳng phải cái đầu tiên Chúa nói đến ở đây là sự thông công về mặt đức tin đúng không ạ? 16절에 보면은 이러므로 너희 죄를 서로 고하며 Và câu 16 có nói đến là hãy xưng tội cùng nhau đúng không ạ? 이 앞에 교제하는 모습 같지 않습니까? Chẳng phải là cái hình ảnh phía trước giống như hình ảnh thông công hay sao ạ? 우리가 정말 마음을 나누는 교제가 필요합니다. Chúng ta cần có cái sự thông công mang tính đức tin à? 그래야 서로를 더 이해할 수 있고 기도하는 데까지 나아갈 수 있겠죠. Phải thế thì mình mới có thể hiểu và dẫn đến cái việc là cầu nguyện cho nhau đúng không ạ? 이 교제는요, 우리 하나님과 함께 하는 겁니다. Thông công là làm cùng với Đức Chúa Trời ạ. 그래서 우리 하나님 앞에는 항상 겸손하잖아요, 우리가. Chúng ta thì phải luôn khiêm tốn trước mặt Đức Chúa Trời đúng không ạ? 우리가 하나님 앞에 어떻게 하나님 앞에서 뭘 숨길 수가 있겠어요? Trước mặt Đức Chúa Trời thì làm gì chúng ta có thể che giấu điều gì đấy ạ? 그 사람에게는 부끄러울 수 있어도 하나님 앞에는 부끄러운 거 없잖아요. Trước mặt con người thì chúng ta có thể 하나님 앞에서는 사람 앞에서는 부끄러울 수 있지만 하나님 앞에서 우리가 부끄러운 게 뭐가 있겠어요? trước mặt con người thì chúng ta có thể cảm thấy xấu hổ nhưng mà trước mặt Đức Chúa Trời thì có gì là thấy xấu hổ ạ? 우리가 교제할 때 하나님 앞에 하고 있다라는 것을 생각해야 됩니다. Khi mà chúng ta thông công thì chúng ta luôn phải nhớ rằng mình đang làm chứng này là trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 하나님 앞에서 이야기하는 거예요. Mình nói là nói trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그게 맞을 거예요. Cái đó sẽ là đúng ạ. 마음을 낮추고 정말 겸손한 마음으로 교제하는 게 필요합니다. Mình cần phải hạ tấm lòng của mình và mang theo tấm lòng thực sự khiêm tốn để mà thông công ạ. 그럴 때 믿음의 교제에 역사가 일어나는 거예요. Nhưng lúc đó thì công việc của lúc đó thì sự thông công mang tính đức tin sẽ được thực hiện ạ. 이 교회는요, 하나님이 역사하는 곳입니다. Hội thánh là nơi mà Đức Chúa Trời làm việc ạ. 내 교회를 치게 하셨다. 내 교회라고 말씀하셨죠? Chúa đã nói là hãy chăn hội thánh của ta đúng không ạ? Hội thánh của ta. 예수님께서 내 교회를 세운다라고 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã nói là hãy xây dựng hội thánh của ta đúng không ạ? 그래서 교회 안에서 하나님이 분명히 역사하시거든요. Đức Chúa Trời nhất định sẽ làm việc ở trong hội thánh ạ. 교회의 주인이 하나님이시고 Chủ nhân của hội thánh là Đức Chúa Trời ạ. 교회를 인도하시는 분이 하나님이셔요. Đấng dẫn dắt hội thánh cũng là Đức Chúa Trời ạ. 교회가 정말 중요한 겁니다. Hội thánh thực sự rất là quan trọng ạ. 하나님이 어디서 역사하시냐? Đức Chúa Trời làm việc ở đâu ạ? 믿음의 교제 안에
하나님이 계시기 때문에 역사가 되는 거잖아요. Vì có Đức Chúa Trời ở trong mối thông công mang tính đức tin nên là mới làm việc, Ngài mới làm việc 예, đúng không ạ? 성도들의 마음이 변하고 Khi tấm lòng của các tín hữu được thay đổi 또 하나님 앞에 더 성장할 수 있는 그런 역사잖아요. và càng được trưởng thành hơn nữa ở trong Chúa, đó chẳng phải là công việc mà Chúa làm hay sao ạ? 신명기 한번 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Phục truyền luật lệ ký 신명기 Phục truyền luật lệ ký 12장입니다. đoạn 12 신명기 12장 Phục truyền luật lệ ký đoạn 12 5절 câu 5 오직 너희 하나님 여호와께서 자기 이름을 두시려고 너희 모든 지파 중에 택하신 곳인 그 거하실 곳으로 찾아 나아가서 Nhưng anh em phải tìm đến địa điểm mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời sẽ chọn từ giữa các bộ tộc để đặt danh Ngài, tức là nơi ngự của Ngài và nơi anh em phải đi đến. 예, 하나님께 예배를 드리는데 Họ đi dâng lễ lên cho Đức Chúa Trời 예, 아무 데서나 드리는 게 아니고요. Nhưng mà không phải là họ có thể thờ phượng ở bất cứ cái địa điểm nào 하나님이 택하신 곳이 있어요. mà có nơi Đức Chúa Trời lựa chọn 하나님이 그 이름을 두신 곳입니다. là nơi mà Đức Chúa Trời đặt danh của mình ở đó 하나님의 약속이 있는 곳이에요. là nơi mà có lời hứa của Chúa ở đấy 거기에 나아가서 힘- 하나님을 만나는 겁니다. Họ phải đi đến đó để gặp Đức Chúa Trời ở đấy 하나님은요 천지에 충만하셔요. Đức Chúa Trời là đấng 하나님은 천지에 충만하십니다. Đức Chúa Trời là đấng đầy dẫy trời đất 욥기에 보면은 Ở trong sách Gióp 하나님은 무소불위하시다. 하나님은요 안 계신 곳이 없어요. không có nơi nào mà Đức Chúa Trời không có ngự 욥기 42장에 그런 말씀 Ở trong 나옵니다. sách Gióp đoạn 42 có lời đó 교회당만 하나님 계신 거 아니죠? Không phải là Đức Chúa Trời chỉ ngự ở trong mỗi nhà hội thánh thôi đúng 우리 không ạ? 가정에도 있고 Ngài cũng ở trong gia đình của chúng ta. 직장에도 계시고 Ngài cũng ở trong nơi làm việc của chúng ta. 하나님 안 계신 곳이 없습니다. Không có nơi nào là Đức Chúa Trời không ngự 그런데 Tuy nhiên 특별히 하나님이 역사하시는 곳을 정해놓고 역사하신다는 거예요. Chúa đặt ra một nơi đặc biệt mà Chúa ở trong đó và làm việc 이 우주에 얼마나 많은 별들이 있습니까? Ở trong vũ trụ này có biết bao nhiêu ngôi sao 이 우주의 끝을 아직 우리가 발견을 못했죠. Đến giờ con người ta vẫn không biết được tận cùng của vũ trụ đúng không ạ? 지구보다 큰 별도 많아요. Có rất là nhiều những ngôi sao còn to hơn cả trái đất 그런데 지구에만 사람 살잖아요. Nhưng mà chỉ có mỗi con người, chỉ có mỗi trái đất là nơi con người có thể sống đúng không ạ? 이사야 66장에 보면은 Ở trong Ê-sai đoạn 66 땅은 나의 발등상이요 이렇게 돼 있습니다. Ở trong đó có nói là đất là bệ chân của ta đúng không ạ? 이 지구가요 정말 크잖아요. Trái đất thì rất là bự đúng không ạ? 하나님은 정말 크신 분이라는 것을 말하는 동시에 Vừa đồng thời ở đây nói về việc Đức Chúa Trời là đấng rất to lớn 발이라는 것은 활동 반경을 말하는 거예요. Chân là 활동 nói 무대. về phạm vi làm việc đúng không ạ? Phạm vi hoạt động 하나님이 발을 두시는 곳 Nơi mà Đức Chúa Trời đặt chân lên 여기 지구예요. đó là trái đất 그러니까 하나님의 모든 관심과 역사가 이 지구 안에서 벌어집니다. Nên là mọi sự quan tâm và công việc mà Đức Chúa Trời đặt để đều là dồn ở trong trái đất này 그렇잖아요. Chẳng phải như 우주의 vậy sao ạ? 모든 별들은요 다 지구를 위해서 존재하는 거예요. Tất cả mọi ngôi sao trong vũ trụ đều tồn tại vì trái đất 그런데 이 요한계시록에 보면은 Nhưng ở trong sách Hải Huyền 요한계시록 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Hải Huyền 요한계시록 Hải Huyền 2장 1절입니다. Đoạn 2 câu 1 2장 1절 Đoạn 2 câu 1 에베소 교회의 사자에게 편지하기를 오른손에 7뼈를 붙잡고 7 금초대 사이에 다니시는 이가 가라사대. Hãy viết cho thiên sứ của hội thánh Epheso rằng đây là lời phán của đấng cầm 7 ngôi sao trong tay phải và đi giữa 7 chân đèn bằng vàng. 20절에 보면 7 촛대는 7 교회라고 돼 있잖아요. Câu 20 có nói rằng đó là 7 chân đèn chính là 7 hội thánh đúng không ạ? 예수님이 이 교회 사이에 교회 안에 다니신다. 발로 밟으신다는 거예요. Tức là Chúa đi giữa hội thánh làm việc giữa hội thánh 그러니까 예수님이 교회 안에 거하시고 Đức Chúa thì ở trong hội thánh 교회를 중심으로
역사하신다는 뜻이죠. Và làm việc với trọng tâm là hội thánh à? 구약의 하나님은 이스라엘을 중심으로 역사하셨어요. Đức Chúa Trời đã làm việc trọng tâm ở trong Cựu Ước là trong dân Israel à? 예루살렘에서 활동하신 겁니다. Ngài đã hoạt động ở Jerusalem à? 예루살렘을 중심으로. Với trọng tâm là Jerusalem à? 근데 신약의 하나님은 Nhưng Đức Chúa Trời ở trong thời Tân Ước à? 교회를 중심으로 역사하시는 거예요. Thì làm việc với trọng tâm là hội thánh à? 그러니까 하나님이 어디서 역사하시는지를 우리가 잘 살펴봐야 됩니다. Nên là chúng ta cần phải xem xét xem là Đức Chúa Trời làm việc ở đâu à? 아브라함 시대에는요, 하나님이 아브라함과 함께 하셨어요. Trong thời của Abraham thì Đức Chúa Trời đã ở cùng với Abraham à? 갈대아 우르에서 Ở xứ Ur, 하나님을- ở Ur xứ Canh Đê à? 하나님을 모든 사람들이 믿지 않았습니다. Không phải là tất cả mọi người lúc đó tin Đức Chúa Trời à? 그 중에 한 사람, 아브라함. Trong số đó có một người là Abraham. À? 아브라함을 불러내셔서 약속의 땅으로 옮기시고 Đức Chúa Trời đã kêu gọi Abraham và dẫn ông đến vùng đất hứa. À? 그 당시 아브라함과 함께 하신 거예요. Và sau đó là Đức Chúa Trời ở cùng với Abraham. À? 그러니까 롯이 아브라함과 함께 했다는 것은 그 하나님 역사 가운데 함께 한 것입니다. Nên là cái việc mà Lót ở cùng với Abraham đó chính là việc Lót được đồng hành ở trong công việc của Đức Chúa Trời à? 그리고 아브라함을 떠났을 Và 때 khi mà Lót rời khỏi Abraham à? 하나님을 떠난 것과 마찬가지가 된 거예요. Cái việc đó nó giống như là rời khỏi Đức Chúa Trời à? 아브라함 시대에는 Trong thời của Abraham à? 하나님이 아브라함과 함께 하셨습니다. Đức Chúa Trời đã ở cùng với Abraham à? 그리고 광야 시대에 성막을 지었잖아요. Và trong thời đền tạm à? Thì 성막. trong thời đền tạm à? 성막 위에는 불기둥과 구름 기둥이 하나님의 임재를 나타내고 있습니다. Đức Chúa Trời đã hiện bản thân mình ở trong trụ mây và trụ lửa đúng không ạ? 그 구름 기둥과 불 기둥이요. 언제 움직일지 몰라요. Dân chúng thì không biết trụ mây trụ lửa này sẽ dịch chuyển khi nào à? 성경에 보면 1년 동안 움직이지 않았을 때도 있고요. Cũng trong Kinh Thánh cũng có nội dung là trụ mây và trụ lửa đó đã không dịch chuyển trong suốt 1 năm à? 언제 어디로 움직일지 모릅니다. Và cũng không biết khi nào trụ mây trụ lửa sẽ dịch chuyển và dịch chuyển đi đâu à? 하나님을 섬기는 사람은 Người mà phục vụ Đức Chúa Trời à? 그 성막을 중심으로 하나님 따라가야 돼요. Thì luôn phải dịch chuyển theo trọng tâm là đền tạm à? 왜냐면 하나님이 성막 안에 역사하시는 거거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời thì làm việc trọng tâm ở trong đền tạm à? 성막을 중심으로 성막을 인도하시고 Đức Chúa Trời 역사하시는 거예요. làm việc và dẫn dắt với trọng tâm là ở trong đền tạm à? 그 다음에 이제 성전을 세웠지 않습니까? Và chẳng phải sau đó thì họ đã xây dựng đền thờ hay sao ạ? 솔로몬이 성전을 만들고 Salomon đã xây dựng đền thờ à? 이 성전 안에서 하는 모든 기도를 하나님이 들으신다고 약속하셨습니다. Đức Chúa Trời đã hứa rằng Ngài sẽ lắng nghe mọi lời cầu nguyện ở trong đền thờ này à? 하나님의 임재가 있는 곳이에요. Đó là nơi mà có sự hiện diện 그래서 của Đức Chúa Trời 구약의 à? 성전을 중심으로 하나님이 역사하신 거거든요. Bởi vậy nên trong thời Cựu Ước Đức Chúa Trời đã làm việc với trọng tâm là đền thờ đúng không ạ? 항상 이스라엘이 타락했을 때 Mỗi khi mà dân Israel trở nên tha hóa bại hoại à? 이 성경에 보면 산당 이야기가 많이 나오죠. 산당. Ở trong Kinh Thánh thì có nói đến nhiều những nơi cao đúng không ạ? 이 산당은 두 가지 종류예요. Nơi cao thì có 2 kiểu à? 하나는 우상을 섬기는 집을 말하는 거고요. Một nơi cao ở đây là chỉ về những nơi mà dân chúng thờ các thần tượng à? 하나는 하나님을 섬기는 곳인데 성전으로 모이는 것이 아니고 이제 임의로 세워 놓은 곳을 말하는 겁니다. Và một nơi cao được ở đây là chỉ về nơi mà họ thờ phượng Đức Chúa Trời, nhưng mà không phải là họ nhóm lại ở trong đền thờ để thờ phượng Đức Chúa Trời, mà họ làm ra một nơi tạm để nhóm lại thờ Đức Chúa Trời ở đó à? 근데 이런 산당들을 뭐 히스기야라든지 이런 사람들 많이 없앴어요. Nhưng mà những nơi cao này đã bị loại bỏ nhiều bởi những người như là Ezechia. 그래서 이 성전으로 모일 때 Khi mà họ nhóm lại ở đền thờ à? 그때 힘이 나는 거거든요. Lúc đó thì mới có sức à? 우상을 섬기는 그 산당은 당연히 없애져야 되고. Đương nhiên là phải loại bỏ hoàn toàn những cái nơi cao mà thờ các thần tượng à? 근데 하나님을 섬기는 당도 여러 군데 있었다니까요. Nhưng mà đồng thời cũng có những nơi cao mà họ thờ Đức Chúa Trời ở đó à? 근데 그것은 하나님이 원하시는 것이 아닙니다. Nhưng mà đấy không phải là nơi mà Đức Chúa Trời mong muốn à? 하나님을 섬기는 거니까 À vì đây là nơi thờ phượng Đức Chúa Trời mà. 저기서 섬기면 되지. Nên là đến đấy thờ là được chứ gì. 가까운 데서 섬기면 되지. Đến nơi gần thờ thôi. 그런데 그것이 잘못된 거예요. Nhưng mà điều đó là sai à?
신앙생활은 하나님의 뜻과 하나님의 방법으로 하는 겁니다. Đời sống đức tin là phải làm theo ý muốn và phương pháp của Đức Chúa Trời à? 예, 자기 생각과 자기 방법으로 Chứ không phải bằng suy nghĩ và cách thức của bản thân mình à? 그거 할 수가 없어요. Mình không thể làm như vậy à? 하나님이 역사하시는 곳에 Mình phải làm ở nơi mà có Đức Chúa Trời làm việc. 거기 가야 되는 거예요. Mình phải đến nơi đó à? 예, 그게 중요한 겁니다. Đó là điều quan trọng à? 성전으로 모이는 것을 힘쓰지 않으면 Nếu như mà mình không gắng sức trong việc đến ở trong đền thờ à, 예, 거기서 이제 문제가 생깁니다. thì sẽ có vấn đề phát sinh ra ở đó à? 이스라엘에서 Ở trong dân 이스라엘 Israel à? 땅에서 Ở trong đất Israel à? 어느 장소는 성전으로 모이기가 아주 불편한 멀리 있는 그런 것도 있을 거 아닙니까? Chẳng phải là cũng có những nơi họ ở xa nên rất khó, bất tiện trong cái việc là đến đền thờ để nhóm lại à? 그럼 아주 성전에 모이기 힘들겠죠. Nên là cái việc mà nhóm lại ở đền thờ là khó khăn đối với họ đúng không ạ? 근데 그래도 와야 되는 거예요. Tuy nhiên dẫu vậy họ vẫn phải đến à? 왜냐하면 하나님이 거기서 역사하시는 거니까. Bởi vì Đức Chúa Trời thì làm việc ở trong đền thờ à? 그리고 예수님 당시에는 Trong thờ của Đức Chúa Giêsu à? 예수님 자신이 성전이 되셨습니다. Đức Chúa Giêsu, chính Đức Chúa Giêsu đã trở thành đền thờ à? 그래서 성전을 무너뜨리면 사흘 안에 다시 세운다라고 말씀하셨잖아요. Chẳng phải là Chúa đã nói là khi mà đền thờ sụp xuống thì ta có thể dựng lại trong sau 3 ngày đúng không ạ? 자기 육체를 가지고 말씀하신 겁니다. Ngài đang chỉ về thể xác của mình để nói về điều này à? 네, 왜냐하면 예수님 자체가 성전이에요. Bởi vì chính Đức Chúa Giêsu là đền thờ à? 십자가에 달리시고 Ngài bị treo ở trên thập tự giá à? 사흘 만에 부활하셨습니다. Và 3 ngày sau Ngài đã phục sinh lại đúng không ạ? 다시 세워진 거예요. Đền thờ đã được xây dựng lại à? 예수님을 만나는 것이 Cái việc mà gặp Đức Chúa Giêsu à? 하나님의 역사를 경험하는 거예요. Đó là 그죠? việc mình được trải nghiệm công việc của Đức Chúa Trời à? 그리고 이제는 교회의 시대인 거예요. Và bây giờ là đến thời đại của hội thánh à? 우리가 교회를 중심으로 모일 때 하나님의 역사를 경험할 수 있는 Khi mà 겁니다. chúng ta nhóm họp trọng tâm ở trong hội thánh thì Đức Chúa Trời sẽ làm việc ở trong đó à? 그러니까 이 교회가 중요한 Bởi 거거든요. vậy nên hội thánh rất là quan trọng à? 하나님이 어디 계시냐? 교회 안에 Đức 계십니다. Chúa Trời thì ngự ở đâu? Ngự ở trong hội thánh à? 네. 어느 곳에도 계시지만 Mặc dù là Ngài ngự ở bất cứ mọi nơi à? 교회를 중심으로 역사하신다는 거예요. Nhưng mà Ngài làm việc trọng tâm ở trong hội 그래서 thánh à? 하나님의 역사를 경험하기 위해서는 교회로 모이는 게 필요한 Để 거예요. mình có thể trải nghiệm công việc của Đức Chúa Trời làm thì mình cần phải gắng sức trong việc nhóm họp ở trong hội thánh à? 교회 안에 내가 몸된 교회의 지체로서 참여되는 것이 필요한 겁니다. Mình cần phải tham gia ở trong hội thánh với tư cách là một chi thể của hội thánh à? 네. 그 교회 안에서 공급이 있습니다. Ở trong hội thánh thì có sự cung cấp à? 또 교회 안에서 하나님의 역사를 경험할 수 있습니다. Và ở trong hội thánh mình có thể được trải nghiệm công việc của Đức Chúa Trời à? 사도 바울이 예수님을 핍박했죠. 구원받기 전에. Sứ đồ Phaolô ạ, 교회를 핍박했죠. đã bắt bớ hội thánh trước khi mà nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 교회를 핍박했습니다. Đã bắt bớ hội thánh à? 그 성도를 잡아가지고 죽이기도 했잖아요. Sứ đồ Phaolô đã bắt bớ các tín hữu, bắt và giết đúng không ạ? 예수님이 사도 바울에게 나타나셨어요. Nhưng mà sau đó Đức Chúa Giêsu đã hiện ra với Phaolô à? 사울아 사울아 어찌하여 나를 핍박하느냐. Sao-lơ à, sao ngươi bắt bớ ta? 사울이 깜짝 놀랐어요. Lúc đó Sao-lơ rất là ngạc nhiên à? 왜냐면 사도 바울은 구원받기 전에 사울은 Và bởi vì là Sao-lơ, tức là tên trước khi mà nhận được sự cứu rỗi của sứ đồ Phaolô, 예수님을 핍박한 적이 없어요. chưa bao giờ bắt bớ Đức Chúa Giêsu cả. 교회를 핍박했습니다. Phaolô chỉ bắt bớ hội thánh thôi à? 근데 교회를 핍박하는 것 자체가 예수님을 핍박하는 거예요. Nhưng mà chính cái việc bắt bớ hội thánh là việc bắt bớ Đức Chúa Giêsu à? 왜냐면 교회 안에 예수님이 역사하시거든요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu thì làm việc ở trong hội thánh à? 직접 연결이 된 겁니다. 연결이. Cái này là được liên kết trực tiếp với nhau à? 교회 안에 예수님이 역사하시는 것이 맞는 거예요. 그죠? Đúng thực sự là Đức Chúa Giêsu làm việc ở trong hội thánh à? 그래서 우리가 하나님의 역사를 경험하기 위해서는 Để cho chúng ta có thể trải nghiệm công việc của Đức Chúa Trời à? 하나님이 어디서 역사하시는지를 잘 살펴봐야 됩니다. Chúng ta phải xem xét kỹ là Đức Chúa Trời làm việc ở đâu à? 우리 시대는요. 교회를 중심으로 역사하시는 거예요. Trong thời đại của chúng ta thì Chúa làm việc trọng tâm ở trong hội thánh à? 두세 사람이 내 이름으로 모인 곳에 나도 함께 있겠다라고 약속하셨습니다. Chúa đã hứa rằng vì nơi nào có 2-3 người nhân danh ta mà họp nhau lại thì ta sẽ ở giữa họ. 그래서 교회가 중요한 거예요. Và vậy nên hội thánh mới quan trọng à? 에베소서 Người ta cùng mở sách Ephesos ạ. 에베소서 3장입니다. Ephesos đoạn 3.
에베소서는 교회를 설명하고 있는 서신이죠. Sách Ephesos là bức thư tín đang giải thích về hội thánh đúng không ạ? 10절. Câu 10 ạ. 이는 이제 교회로 말미암아 하늘에서 정사와 권세들에게 하나님의 각종 지혜를 알게 하려 하심이라. Bây giờ qua hội thánh, sự khôn ngoan vô hạn của Đức Chúa Trời được bày tỏ cho những kẻ thống lĩnh, những quyền lực trong các nơi trên trời. 예, 각종 지혜가 어디로 말미암아 옵니까? Sự khôn ngoan vô hạn của Đức Chúa Trời được bày tỏ 교회를 qua đâu 통해서 ạ? Qua hội thánh à? 예, 교회를 통해서 얻어지는 거잖아요. Nhận được thông qua hội thánh đúng không ạ? 우리가 교회 안에서 깨달아지는 거예요. Chúng ta nhận biết được qua hội thánh à? 교회 안에서 하나님의 비밀도 깨달아지고 Chúng ta cũng nhận biết được bí mật ở trong 교회. 교회를 통해서 하나님의 비밀한 것이 깨달아지고요. Chúng ta cũng nhận biết được bí mật của Đức Chúa Trời thông qua hội thánh à? 교회를 통해서 하나님의 뜻을 알게 되고 Thông qua hội thánh mà chúng ta cũng biết được ý muốn của Đức Chúa Trời à? 또 신앙생활하는 각종 모든 지혜가 이 교회 안에서 나오는 겁니다. Và mọi sự khôn ngoan trong đời sống đức tin của chúng ta đều có ở trong hội thánh à? 하나님이 교회를 통해서 그렇게 하시는 거예요. Vì Đức Chúa Trời làm việc thông qua hội thánh nên mới vậy à? 그리고 20절 보시죠. Ở trong câu 20 à? 우리 가운데 역사하시는 능력대로 우리의 온갖 구하는 것이나 생각하는 것에 더 넘치도록 능히 하실 이에게. Đức Chúa Trời là đấng hành động trong chúng ta bằng quyền năng Ngài, có thể làm trội hơn bội phần mọi điều chúng ta cầu xin hoặc suy tưởng. 우리 가운데 역사하시는 능력이잖아요. Ở đây là nói về quyền năng làm việc, hành động trong chúng ta đúng không ạ? 우리 Chúng ta 형제자매들의 무리를 가리키는 겁니다. là chỉ về nhóm các anh chị em à? 우리 모임 가운데 Chúa làm việc ở trong nhóm của chúng ta. 하나님이 역사하시는 거예요. Đức Chúa Trời làm việc ở trong nhóm của chúng ta. 개인은 힘이 없습니다. Cá nhân thì không có sức à? 그러나 함께 할 때 힘이 있습니다. Nhưng mà khi làm cùng nhau thì có sức à? 우리 목요일 날 노준 집사님 오셔서 간증해 주셨잖아요. Tối thứ năm vừa rồi thì bác chấp sự, người anh em chấp sự Đô Chi Un đã chia sẻ làm chứng cho chúng ta đúng không ạ? 그러니까 많은 사람들에게 전도할 수 있는 힘이 어디 있느냐? Cái sức mà để có thể truyền giảng cho nhiều người đến từ đâu ạ? 함께 전도할 때 Đến từ khi mà chúng ta làm việc truyền giảng cùng nhau ạ? 혼자는 할 수 없지만 함께는 할 수 있다. Một người không có thể làm được nhưng nhiều người cùng nhau thì có thể làm được. 한 번은 안 되지만 Mặc dù một lần thì không được, 여러 번 하면 nhưng mà nhiều lần thì được. 할 수 있다는 거죠. Đúng không ạ? 네. 함께 할 때 힘이 있는 겁니다. Khi mà làm cùng nhau thì có sức à? 네. 그 교회의 힘이죠. Đó là sức của hội thánh à? 하나님이 그렇게 역사하시는 거죠. Đức Chúa Trời đã làm việc như vậy à? 어떤 힘을 말하는 겁니까? Ở đây đang nói về sức mạnh gì đây à? 사람들의 마음이 바뀐다고요. Đó là sức mạnh làm con người thay đổi à? 사람의 마음을 사람이 바꿀 수가 없어요. Con người không có thể làm thay đổi tấm lòng của con người à? 사람의 마음을 바꾸는 건 너무 어려운 일이에요. Cái việc mà thay đổi tấm lòng của con người là điều rất khó à? 그런데 하나님이 역사하시면 Tuy nhiên nếu Đức Chúa Trời làm việc à? 그 단단한 마음이 깨어지는 겁니다. Thì cái tấm lòng cứng cỏi đó cũng sẽ bị phá vỡ à? 그 차가운 마음이요 녹아지는 거예요. Dù là tấm lòng lạnh nhạt đến mấy à, cũng sẽ được tan chảy à? 그래서 부드러운 마음이 돼요. Sẽ trở thành một tấm lòng mềm mại như tấm lòng thịt à? 하나님을 받아들일 수 있는 그런 좋은 마음이 되는 겁니다. Sẽ trở thành một cái tấm lòng tốt, có thể tiếp nhận Đức Chúa Trời à? 문이 열려요. Cánh cửa sẽ được mở ra. 그러니까 이 말씀을 듣게 되고 vâng. 복음을 받아들이게 되는 겁니다. Và sau đó là người đó nghe lời của Chúa và tiếp nhận tin lành à? 사람의 힘으로 되는 게 아니에요. Nhưng việc này không phải làm được bằng sức của con người à? 잘해준다고 되겠습니까? Có thể nào mà vì mình đối tốt mà được không à? 잘해주는 건 필요하지만 Mặc dù cũng cần việc đối tốt à? 그걸로 전도할 수 없어요. Nhưng không phải chỉ bởi vì mỗi việc này mà là người đó có thể nhận được sự cứu rỗi à? 강권한다고 되겠습니까? Có thể nào mà mình cứ khuyên nài là được không à? 강권은 필요하지만 Mặc dù sự khuyên nài là điều cần thiết à? 그거로 어떻게 전도하겠습니까? Nhưng mà chỉ bằng mỗi cái đó thì làm sao mà có thể truyền giảng được à? 사람의 마음을 열 수는 없어요. Bằng điều đó không có thể làm cho tấm lòng của con người được mở ra. 하나님의 역사해 주셔야 되는 겁니다. Phải có sự làm việc của Đức Trời thì điều đó mới xảy ra được à? 그런데 혼자는 약하잖아요. Nhưng mà làm một mình thì yếu đúng không ạ? Không có sức à? 함께 할 때 힘이 있죠. Nhưng mà khi làm cùng nhau thì có sức à? 그래서 아마 우리 가운데서도 이런 경험들이 많이 생겨날 것 같아요. Thầy nghĩ rằng có lẽ trong chúng ta sẽ có nhiều cái sự trải nghiệm như thế này được gia tăng à? 네, 그러지 않겠습니까? Chẳng phải như vậy hay sao à? 그래서 우리가 함께 전도하는 게 필요합니다. Chúng ta cần có sự truyền giảng cùng nhau à?
빌립보서 한번 보시죠. 빌립보서. Chúng ta cùng mở sách Philip à. 예, 빌립보서 1장 5절입니다. Philip đoạn 1 câu 5 à. 빌립보서는 교제를 설명하고 있는 책이에요. Sách Philip là sách đang giải thích về sự thông công à. 5절. Câu 5 à. 첫날부터 이제까지 복음에서 너희가 교제함을 인함이라. Vì từ ngày đầu cho đến bây giờ anh em đã cộng tác với tôi trong việc giao truyền tin lành. 이 교제는 이 복음을 중심으로 하는 교제죠. Thông công ở đây là với trọng tâm là tin lành đúng không ạ? 우리가 하는 교제를 말하는 거예요. Ở đây đang nói về sự thông công của chúng ta. 우리의 교제는요, 이 교회를 중심으로 한 교제가 돼야 되고, Sự thông công của chúng ta là sự thông công phải lấy trọng tâm là hội thánh à? 또 믿음의 교제가 돼야 되고, Phải là một sự thông công mang tính đức tin à? 복음을 중심으로 한 교제가 돼야 되는 겁니다. Phải là sự thông công với trọng tâm là tin lành à? 예. 그게 힘이 있는 교제가 될 수 있죠. Đó là sự thông công có thể trở thành sức mạnh đúng không ạ? 1장 27절. Đoạn 1 câu 27 à? 오직 너희는 그리스도 복음에 합당하게 생활하라. 이는 내가 너희를 가보나 떠나 있으나 너희가 일심으로 서서 한 뜻으로 복음의 신앙을 위하여 협력하는 것과 Điều cốt yếu là anh em phải sống xứng đáng với tin lành của Đấng Christ, để khi đến thăm anh em hay lúc vắng mặt, tôi đều nghe rằng anh em vẫn đứng vững, đồng tâm trí, đồng lòng cùng chiến đấu vì đức tin của tin lành. 이 복음에 합당한 생활 이것이 교제입니다. Đời sống xứng đáng với tin lành, đó chính là 복음에 합당한 생활이 교제입니다. đó là thông công à? 이것이 진정한 교제입니다. Đây chính là sự thông công thực sự à? 그래서 우리가 한 가지 목표를 가지고 Chúng ta cùng mang theo một mục tiêu à? 정말 같은 소망으로 Cùng mang một niềm ước vọng à? 하나 되는 거예요. Trở nên hiệp nhất với nhau à? 복음 전할 때 Khi mà truyền giao tin lành à? 하나 될 수 있고 Chúng ta có thể được trở nên hiệp nhất à? 복음이라는 큰 목표 앞에서 모든 사소한 문제들이 없어지는 겁니다. Đứng trước mục tiêu lớn là truyền giao tin lành à? Thì tất cả những vấn đề nhỏ nhặt xung quanh nó sẽ tự động biến mất à? 그러니까 복음이라는 목표가 없으면요. Nếu như chúng ta không có mục tiêu là truyền giao tin lành à? 많은 문제들이 생기겠죠. Thì sẽ phát sinh nhiều vấn đề đúng không ạ? 그 복음의 자리를 다른 문제들이 대신할 겁니다. Cái vị trí mà cần để cho tin lành ở đó nó sẽ bị thay thế bởi những cái vấn đề khác à? 복음의 신앙을 위하여 협력하는 것. Mình cần phải hiệp lực vì đức tin của tin lành à? 이게 교제예요. Đây chính là thông công à? 3장 10절에도 Ở trong đoạn 3 câu 10 à? 3장 10절 Đoạn 3 câu 10 à? 내가 그리스도와 그 부활의 권능과 그 고난의 참여함을 알려하여 그의 죽으심을 본받아. Để tôi được biết Ngài, quyền năng phục sinh của Ngài, được chia sẻ sự thương khó của Ngài 여기 và trở nên giống như Ngài trong sự chết của Ngài. 예수님의 고난에 참여하는 것. Cái việc mà tham gia vào sự thương khó của Đức Chúa Giêsu à? 이게 코이노니아예요. Đây chính là koinonia. 이게 교제라고 교제. Đây chính là sự thông công à? 고난에 참여하는 것. Đó là việc mà mình tham gia vào sự thương khó của Chúa à? 복음을 전하는 고난에 함께 동참하는 것 그것이 진정한 교제입니다. Cái việc mà mình tham gia vào sự thương khó trong cái việc truyền giao tin lành à? Đó chính là sự thông công thực sự à? Đúng nghĩa à? 4장 14절에도 한번 보실까요? Đoạn 4 câu 14 à? 4장 14절. Đoạn 4 câu 14 à? 그러나 너희가 내 괴로움에 함께 참여하였으니 잘하였도다. Tuy nhiên, anh em góp phần giúp tôi trong cơn hoạn nạn là làm điều tốt đẹp. 사도 바울이 이 복음의 일꾼입니다. Sứ đồ Phaolô chính là người làm công của tin lành à? 복음을 전하기 위해서 많은 고난을 받았습니다. Sứ đồ Phaolô đã chịu rất là nhiều khổ nạn để truyền giao tin 그것을 lành à? 내 괴로움이라고 말씀하셨습니다. Ở đây sứ đồ Phaolô đã nói rằng đây chính là cơn hoạn nạn của tôi à? 이 chính là 마음 nỗi đau 가운데 khổ của tôi ạ. 심적인 고난도 있고 마음 속에 있는 고난도 있고 Xong cũng có những cái khổ nạn ở trong tấm lòng à? 또 육체적인 실제로 육체적으로 당한 고난도 많이 있잖아요. Và cũng có nhiều những cái khổ nạn gặp phải trên thực tế, đúng không ạ? Về mặt thể xác à? 거기에 함께한 거예요. Nhưng mà sứ đồ Phaolô đã cùng tham dự vào trong điều này à? 형제자매들이 Các anh chị em đã cùng tham dự vào trong điều này à? 그게 고난이라고. 그게 교제라고요. Đó chính là sự thông công à? 그죠? Đúng không ạ? 우리가 함께 마음을 이 복음 전하는데 함께 마음을 같이 하는 것 이것이 교제잖아요. Cái việc mà chúng ta cùng đồng lòng vào trong cái việc truyền giao tin lành đó chính là sự thông công đúng không ạ? 교회에서 하는 중요한 일이 복음을 전하는 겁니다. Cái việc quan trọng ở trong hội thánh đó chính là việc truyền giao tin lành à? 그래서 전도 집회도 하고 Bởi vậy nên mình mới tổ chức hội thảo kinh thánh à? 또 여러 신방도 하고 Nên mình cũng mới có nhiều những cái buổi đi thăm nhà. 그렇게 하잖아요.
Mình có những cái buổi như vậy đúng không 거기에 ạ? 함께 마음을 같이 하는 것, 그게 교제예요. Cái việc mà mình cùng đồng lòng vào trong những việc đó, đó chính là sự thông công ạ. 그러니까 우리 형제자매님들은 어떻게 해야 됩니까? Anh chị em của chúng ta vậy thì phải làm như thế nào đây ạ? 교회가 하는 일에 관심을 가져야 되겠죠. Mình 그게 cần phải 교제예요. mình cần phải có sự quan tâm vào trong những công việc của hội thánh á. Thì chính cái việc này chính là sự thông công ạ. 교회가 복음을 전하기 위해서 어떤 일을 하는가 Hội thánh đang làm công việc gì để truyền giao tin lành? 관심을 갖고 Mình cần đem theo sự quan tâm vào đây ạ. 그리고 거기에 참여해야 되는 거예요. Và đồng thời nữa là mình cũng phải tham dự vào trong công việc này ạ. 거기에 내가 꼭 와야 됩니다. Mình nhất định phải đến ở trong đó ạ. 그게 교제예요. Đó là thông công đấy ạ. 그리고 내가 할 수 있는 역할들을 찾아보시고 Mình tìm những cái vai trò, những cái việc mình có thể làm ạ. 거기 동참되는 것이 다 교제입니다. Và tham gia vào trong đó, những cái này đó đều là cái việc chúng ta thông công đấy ạ. 교회에 많은 일들이 있죠. Ở trong hội thánh thì có rất là nhiều việc đúng không ạ? 그건 누구의 일도 아니고요. Đấy không phải là việc mang tên cụ thể của ai ạ, 우리의 일입니다. mà là việc của chúng ta. 갈라디아서에 보면은 Ở trong sách Galati ạ, 너희가 서로 짐을 지라 이랬습니다. ở trong đó có nói là hãy gánh vác gánh nặng chung đúng không ạ? 한번 찾아보시죠. Chúng ta cùng tìm ạ. 갈라디아서 Sách Galati ạ, 6장입니다. đoạn 6 ạ. 갈라디아서 6장 Galati đoạn 6 ạ. 2절 Câu 2 ạ. 너희가 서로 짐을 지라 그리하여 그리스도의 법을 성취하라. Hãy mang gánh nặng cho nhau, như vậy anh em sẽ làm trọn luật pháp của Đấng Christ. 5절 Câu 5 ạ. 각각 자기의 짐을 질 것임이니라. Vì mỗi người sẽ phải mang gánh nặng của riêng mình. 여기 2절에 너희가 서로 짐을 서로 지라는 것은 Trong câu 2 có nói là hãy mang gánh nặng cho nhau ạ. 네, 이거 함께 지는 짐을 가리키는 거예요. Là ở đây là chỉ về gánh nặng chung mà cần phải gánh với nhau ạ. 그래서 6장 1절에 Trong đoạn 6 câu 2 ạ. 형제들아 사람이 만일 무슨 범죄한 일이 드러나거든 6장. 1절 Ở trong đoạn 6 câu 1 ạ. Thưa anh em, nếu có người nào vô tình phạm tội thì anh em... 문제가 생겼죠 문제가? Ở đây có nói là vấn đề, đã có vấn đề xảy ra đúng không ạ? 교회 안에 생긴 문제들을 말씀하시면서 Trong khi nói về những cái vấn đề xảy ra ở trong hội thánh ạ. 짐을 지라고 얘기했거든요. Rồi tiếp theo Chúa nói đến cái việc là gánh nặng, cùng nhau gánh ạ. 이게 다른 번역에는 무거운 짐으로 나와 있습니다. Trong bản Kinh Thánh tiếng Việt có nói rõ là gánh nặng à. 네, 무거운 짐은 혼자 질 수가 없잖아요. Gánh nặng thì không thể nào mà gánh một mình được đúng không ạ? 같이 지는 짐. Đây là cái gánh mà phải gánh chung à. 5절에 개인의 짐을 이야기하고 Câu 5 thì nói đến gánh của cá nhân à. 2절에 공동의 짐을 이야기한 겁니다. Còn trong câu 2 là nói về gánh chung à. 우리가 함께 짐을 지는 것 이것이 교제예요. Cái việc mà chúng ta cùng gánh nặng à, cùng chịu gánh nặng với nhau đó chính là thông công ạ. 하나님이 교회에 복음 전하는 일을 맡기셨습니다. Đức Chúa Trời đã giao phó công việc truyền giao tin lành cho hội thánh à. 네, 그것을 함께 감당하는 것이 그게 교제예요. Cái việc mà mình cùng gánh vác điều này đó chính là sự thông công ạ. 거기에 참여돼야 됩니다. Mình cần phải tham gia vào trong đó à. 그게 교제 안에 들어오는 거예요. Đó chính là việc mình đi vào trong sự thông công à. 거기에 기쁨이 있습니다. Trong đó thì có niềm vui à. 하나님이 기쁨을 주셔요. Đức Chúa Trời ban cho mình niềm vui qua đấy à. 그래서 이 교제 안에서 우리의 마음이 바뀌고 또 Trong sự thông công thì tấm lòng của chúng ta sẽ được thay đổi à. 우리의 신앙이 성장될 겁니다. Và giúp cho đức tin của chúng ta được trưởng thành à. 함께 참여해야 돼요, 고난에. Chúng ta cùng phải tham dự vào trong khổ nạn à. 그럴 때 신앙이 성장돼요. Lúc đó sẽ giúp cho đức tin của chúng ta được trưởng thành à. 우리가 왜 교제해야 될까요? Tại vì sao chúng ta lại phải thông công à? 하나님이요, 우리가 한 가족이라고 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời đã nói chúng ta là một gia đình à. 네, 에베소서 한번 보세요. Chúng ta cùng mở lại sách Ephesos à. 2장 Đoạn 2 à. 19절입니다. Câu 19 à. 그러므로 이제부터 너희가 외인도 아니요 손도 아니요 오직 성도들과 동일한 시민이요 하나님의 권속이라. Như vậy anh em không còn là người xa lạ hoặc là người tạm trú nữa, nhưng là người đồng hương với các thánh đồ và là thành viên trong gia đình của Đức Chúa Trời. 예, 우리가 하나님의 가족입니다. Chúng ta là gia đình của Đức Chúa Trời à. 가족은요 운명 공동체예요. Gia đình là một thể cộng đồng cùng chung vận mệnh à. 운명 공동체예요. Là một thể cộng đồng cùng chung vận mệnh à. 형제가 연합하여 동거하며 어찌 그리 선하고
아름다운 거. Này anh em ăn ở hòa thuận với nhau thật tốt đẹp biết bao. 동거한다는 것은 Cái việc mà ăn ở à, 운명을 같이 한다는 거예요. sống chung ạ, thì có nghĩa là cùng chịu chung vận mệnh à? 함께 살아가는 거예요. Là sống chung với nhau đấy à? 산다는 건 그냥 이 몸만 같이 사는 게 아니고요. Sống chung ở đây không phải là chỉ mỗi thể xác sống với nhau thôi à? 운명을 같이 하는 거예요. Mà là cùng chung vận mệnh luôn à? 인생을 살아가는 목적이 같아요. Mục đích cuộc sống giống nhau à? 가족이 그렇잖아요. Gia đình thì là như vậy đúng không ạ? 같은 곳을 바라보고 살아가잖아요. Gia đình thì cùng hướng đến một nơi và cùng hướng đến một mục tiêu mà sống đúng không ạ? 교회가 그렇습니다. Hội thánh cũng là như vậy à? 교회는 운명을 같이 하는 거예요. Hội thánh có cùng chung vận mệnh với nhau à? 같은 소망을 가지고 사는 겁니다. Cùng mang theo một niềm ước vọng mà sống à? 히브리서 2장 보세요. Chúng ta cùng mở sách Hebrew 2 à? 네, 마태복음 12장을 먼저 보겠습니다. Chúng ta mở sách Matthew đoạn 12 trước à? 마태복음 Matthew 12장 đoạn 12 à? 49절입니다. Câu 49 à? 손을 내밀어 제자들을 가리켜 가라사대 나의 모친과 나의 동생들을 보라. 누구든지 하늘에 계신 내 아버지의 뜻대로 하는 자가 내 형제요 자매요 모친이라. Rồi Ngài chỉ tay về phía các môn đồ và nói, đây là mẹ ta và anh em ta, vì hễ ai làm theo ý muốn của cha ta ở trên trời, người ấy là anh em, chị em và là mẹ ta vậy. 예, 여기 예수님의 어머니, 육신의 어머니와 육신의 형제들이 왔습니다. Ở đoạn này thì có mẹ về mặt thể xác của Đức Chúa Giêsu đã đến và anh em về mặt thể xác của Đức Chúa Giêsu đã đến à? 예, 사람들이 예수님께 이렇게 말씀했습니다. Và người ta đã 말했습니다. nói với Đức Chúa Giêsu như thế này ạ. 당신의 모친과 동생들이 왔습니다. Mẹ và các em ruột của ông đã đến. 예수님이 그때 이렇게 말씀하신 거예요. Nhưng lúc đó thì Đức Chúa Giêsu đã nói như thế này à? 예수님이요 마리아를 특별하게 여기지 않으셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã không đặt Mary một cách đặc biệt lên à? 그리고 정말 중요한 사람들, 예수님께 정말 중요한 사람들이 누군지를 말씀해 주셨죠. Và ở đây Chúa đã nói cho biết là ai mới là người thực sự đối với Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 누구든지 하늘에 그 quý thực sự 계신 ạ. 내 아버지의 뜻대로 하는 자가 내 형제요 자매다. Vì hãy ai làm theo ý muốn của cha ta ở trên trời, người ấy là anh em, chị em và là mẹ ta 뭐 vậy. 하나님의 뜻대로 하는 게 뭐예요? Ý muốn của Đức Chúa Trời là gì ạ? 요한복음 6장에 보면은 Ở trong sách Giăng đoạn 6 à? 내 아버지의 뜻은 아들을 보고 영생을 얻는 이것이니라 이런 말씀하셨습니다. Trong đấy có nói rằng ý muốn của cha ta chính là nhận biết được nhận biết được sự sống đời đời à? 하나님의 그 가장 큰 뜻은요 구원받는 거예요. 구원받는 거. Ý muốn lớn nhất của Đức Chúa Trời đó chính là nhận sự cứu rỗi à? 그게 우리를 향한 가장 큰 하나님의 간절한 뜻입니다. Đó chính là cái ý muốn khao khát lớn nhất mà Đức Chúa Trời hướng đến chúng ta. 내가 구원받길 원하셔요. Chúa mong muốn mình nhận được sự cứu rỗi à? 그리고 구원받은 사람은요 하나님의 가족이 되고 người mà đã 형제자매가 되는 거예요. người mà đã nhận được sự cứu rỗi thì trở thành gia đình và trở thành anh em của Chúa à? 예수님이 우리를 형제라고 부르시기를 부끄러워하지 않으셨다고 했습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói không có xấu hổ vì việc kêu gọi chúng ta là anh em của Ngài à? 예수님의 동생이 되는 거예요. Chúng ta được trở thành là em của Đức Chúa Giêsu à? 우리가 다 하나님의 가족이 됐습니다. Tất cả chúng ta đều đã trở thành gia đình của Đức Chúa Trời à? 가족은요 반드시 교제해야 되는 Gia 거예요. đình đã là gia đình thì nhất định phải thông công với nhau à? 모든 가족은 가정의 문제 안에 동참해야 되잖아요. Mọi gia đình thì đều phải tham dự vào trong vấn đề của gia đình đúng không ạ? 가정 안에 어떤 큰 일이 일어나면 가족들이 모여요. Khi mà trong gia đình có một sự kiện gì lớn thì cả gia đình sẽ cùng nhóm lại à? 또 같이 고민합니다. Và cùng nhau suy tư, suy nghĩ à? 슬픈 일이 있으면 같이 슬프고요. Có chuyện gì buồn thì cùng nhau buồn à? 기쁜 일이 있으면 같이 기쁜 거예요. Có chuyện gì vui thì cùng nhau vui à? 그게 가족이죠. Đó chính là gia đình 자, đúng 우리도 không ạ? 마찬가지입니다. Chúng ta cũng như vậy à? 우리가 영적인 가족입니다. Chúng ta là gia đình về mặt phần linh à? 그래서 하나님의 일에 우리가 동참하는 것이고요. Bởi vậy nên chúng ta cùng tham dự vào trong công việc của Đức Chúa Trời à? 또 같이 기뻐하고 슬퍼하는 겁니다. Và cùng nhau vui, cùng nhau buồn à? 야곱의 12아들이 있었는데 Jacob đã có 12 người con trai à? 그 형제들이 많아지니까요. 많은 일들이 생기잖아요. Vì là có nhiều anh em nên phát sinh nhiều vấn đề đúng không ạ? 그 안에 여러 가지 문제들이 생기고 Trong đó cũng đã phát sinh nhiều vấn đề khác nhau à?
우리 교회 안에서도 마찬가지예요. Trong hội thánh của chúng ta cũng như vậy ạ. 여러 가지 일들이 생기죠. Có nhiều việc xảy ra đúng không ạ? 그런데 우리가 가족이라는 것을 기억해야 됩니다. Tuy nhiên chúng ta cần phải ghi nhớ rằng chúng ta là gia đình ạ. 이 집안 싸움은 Gia đình mà cãi nhau à 정말 부끄러운 거죠. là một điều rất xấu hổ đúng không ạ? 이 집안 안에 이 형제들이 뭐 어떤 뭐 부모님의 유산 때문에 싸우고 Anh em trong gia đình mà tranh cãi nhau chỉ vì cái phần gia sản của ba mẹ để lại. 그 세상에는 그런 일들이 많이 있잖아요. Nên trong thế gian thì có nhiều chuyện như vậy đúng không ạ? 네. 참 부끄러운 일들이죠. 그런 Đó 거. là những cái chuyện rất là xấu hổ đúng không ạ? 우리는 싸우면 안 됩니다. 그죠? Chúng ta thì không được tranh cãi với nhau đúng không ạ? 가족이기 때문에 Vì chúng ta là gia đình đấy ạ. 우리가 마음을 나누고 함께 가정의 일에 동참하는 거예요. Chúng ta là những người cùng chia sẻ công việc ở trong gia đình và cùng thông công với nhau ạ. 이 가족은 사랑을 바탕으로 하고 있기 때문에 Vì gia đình luôn làm mọi điều dựa trên cái nền tảng cơ bản ở đây là yêu thương nhau ạ. 가족들은 부끄러운 것도 내놓을 수가 있잖아요. Nên là trong gia đình thì mình cũng có thể bày tỏ những cái điều xấu hổ của mình ra đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 또 실수가 있다고 해도 서로 용서할 수 있고 Cho dù là có sai sót thì cũng có thể tha thứ cho nhau ạ. 또 회복이 빨라요. 회복이. Và cái tốc độ hồi phục rất là nhanh ạ. 금방 싸웠다가도 금방 또 회복하게 되고. Cãi nhau nhanh nhưng mà cũng hồi phục nhanh ạ. 그죠? 가족들이 그렇잖아요. Gia đình là như vậy đúng không ạ? 우리 교회 안에서도 마찬가지예요. Trong hội thánh của chúng ta cũng tương tự như vậy ạ. 가족으로 봐야 돼요. Mình phải xem coi đây là gia đình ạ. 가족 안에는 여러 가지 그 모습의 역할들이 있죠. Trong gia đình thì có nhiều hình ảnh, có nhiều vai trò đúng không ạ? 또 우리 뭐 부모님은 자녀들을 챙겨주잖아요. Ba mẹ thì chăm nom con cái đúng không ạ? 또 마지들은 동생들을 챙기지 않습니까? Người làm anh, làm chị thì chăm sóc các em đúng không ạ? 그래서 이 교회 안에서도 Trong hội thánh cũng vậy ạ. 누군가를 챙기는 사람이 존재하고 Cũng có tồn tại những người mà phải đi chăm sóc người khác à? 또 혹은 이제 그 자기 스스로를 챙기지 못하는 그런 어린 아이들도 존재하지 Nhưng mà 않습니까? chẳng phải là cũng tồn tại những người vẫn còn giống như con trẻ cần phải nhận đến chưa có thể tự chăm sóc bản thân à? 가족 안에서 어린 아이들이 분명히 존재하잖아요. Trong gia đình kiểu gì cũng có trẻ nhỏ đúng không ạ? Có người còn nhỏ. 도움이 필요한 사람들이에요. Đó là những người là những đối tượng cần phải được giúp đỡ à? 교회 안에서도 마찬가지죠. Trong hội thánh cũng như vậy à? 네. 도와주는 사람이 있고 Có những 도움이 필요한 사람이 있어요. có những người đi giúp đỡ và có những người cần sự giúp đỡ à? 가족이기 때문에 교제하는 겁니다. Vì là gia đình với nhau nên mình mới thông công à? 그리고 이 교제를 통해서 공급받는 거예요. Và mình cũng nhận được sự cung cấp thông qua sự thông công à? 에베소서 1장 보세요. Chúng ta cùng mở lại sách Ephesos đoạn 1 à? 에베소서 Ephesos 골로새서 보겠습니다. 골로새서. Chúng ta cùng mở sách Cô-lô-se. 골로새서 2장입니다. Cô-lô-se đoạn 2 à? 골로새서 2장 Cô-lô-se đoạn 2 à? 19절입니다. Câu 19 à? 머리를 붙들지 아니하는지라 온 몸이 머리로 말미암아 마디와 힘줄로 공급함을 얻고 연합하여 하나님이 자라게 하심으로 자라느니라. Họ không liên hệ chặt chẽ với đầu để nhờ Ngài mà toàn thân được nuôi dưỡng, được kết hợp với nhau bởi những khớp xương, dây liên kết và tăng trưởng theo ý muốn Đức Chúa Trời. 성경에 어떻게 신앙의 힘을 공급받는지가 나와 있잖아요. Ở trong sách Kinh Thánh có nói đến cho chúng ta biết làm thế nào để có thể nhận được sự cung cấp cho đức tin à? 마디와 힘줄로 공급함을 얻습니다. Mình nhận được sự cung cấp thông qua các khớp xương và dây liên kết à? 그리고 연합될 때 Và khi mà mình liên kết với nhau, liên hiệp với nhau, 하나님이 그 사람의 신앙을 성장시켜 주시잖아요. khi mà kết hợp với nhau thì Đức Chúa Trời sẽ làm cho người đó tăng trưởng ạ. 마디와 힘줄로 공급함을 받아야 됩니다. Mình phải nhận được sự cung cấp thông qua khớp xương và dây liên kết ạ. 우리가 몸된 교회의 지체라고 말씀하셨어요. Chúng ta đã được gọi là chi thể ở trong hội thánh thân thể ạ. 그죠? 이 마디와 힘줄은
형제자매 가리키는 거거든요. Khóc xương và dây liên kết ở đây là chỉ về anh chị em à. 우리가 형제자매들과 이 복음을 중심으로 교제할 때 공급받을 수 있는 겁니다. Khi mà chúng ta thông công với anh chị em với trọng tâm 복음을 중심으로 교제할 때 공급받을 수 있는 겁니다. khi mà chúng ta thông công với trọng tâm là tin lành thì có thể nhận được sự cung cấp à. 거기서 하나님의 사랑도 깨달을 수 있고요. Ở đó mình có thể nhận biết được tình yêu thương của Đức Chúa Trời à. 하나님의 역사하심도 거기서 경험할 수 Và mình có 있습니다. thể được trải nghiệm về công việc của Đức Chúa Trời ở trong đó à. 또 교회를 통해서 지혜를 보여주시는 것처럼 Và giống như việc Chúa cho hội thánh thấy được sự khôn ngoan à. 하나님의 뜻과 하나님의 지혜도 거기서 얻을 수가 있잖아요. Chúng ta cũng có thể nhận biết được ý muốn và sự khôn ngoan của Đức Chúa Trời ở trong đó à. 그래서 이 교제가 필요한 거예요. Bởi vậy nên mình cần có cái sự thông công này à. 하나님이 우리에게 공급을 주시는데 Đức Chúa Trời thì cung cấp cho chúng ta. 형제자매들과의 교제를 통해서 우리를 공급하십니다. Ngài cung cấp chúng ta thông qua sự thông công với anh chị em à. 그래서 이 교제 나오면 Khi mà chúng ta đến thông công à, 마음이 밝아지는 것을 우리가 자주 chúng 경험하거든요. ta thường xuyên được trải nghiệm cái việc là tấm lòng của mình được trở nên tươi mới à. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao à? 에베소서에 보면은 성도를 빛의 자녀다 이렇게 말씀하셨어요. Trong sách Ephesos có nói là cơ đốc nhân, các tín hữu chính là con cái của ánh sáng à. 형제자매들은 빛의 자녀입니다. Anh chị em chính là con cái của ánh sáng à. 빛을 갖고 있는 거예요. Là đang mang theo ánh sáng đấy à. 그래서 빛이 모이면 밝아지죠. Ánh sáng mà tụ lại thì rất sáng đúng không ạ? 빛을 가까이 하면 어두운 부분이 밝아지잖아요. Khi mà đến gần ánh sáng thì những cái tối tăm sẽ được xóa đi đúng không ạ? 형제자매들을 만나면 Khi mà gặp gỡ anh chị em à, 나도 밝아지는 거예요. mình cũng được sáng lên à. 빛 가운데 나아가니까 Vì mình đến với ánh sáng à. 예수님이 참 빛이고요. Đức Chúa Giêsu chính là ánh sáng thật à. 구원받은 모든 그리스도인들이 빛입니다. Mọi cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi cũng là ánh sáng à. 모임 우리 형제자매들 여기 모여 계신데 Anh chị em của chúng ta thì nhóm lại ở trong buổi nhóm à. 빛의 자녀들이에요. Đây đều là những con cái của ánh sáng à. 빛이에요, 빛. Là ánh sáng đấy à. 빛처럼 보입니까? Mình có thấy nhau giống như là ánh sáng không à? 많은 빛들이 모여 있기 때문에 아주 밝은 곳. 여기가 가장 밝은 곳이에요. Vì ở đây có rất nhiều nguồn ánh sáng tụ lại à, nên đây chính là nơi sáng nhất à. 그러니까 내 마음속에 어두움이 있다 할지라도 Nên là cho dù trong lòng mình có cái điều gì tối tăm đi nữa à, 우리가 함께 모일 때 nhưng mà khi mà mình đi vào trong buổi nhóm, cùng nhóm với 이 nhau à, 어두움이 물러간다니까요. thì cái bóng tối trong chúng ta nó sẽ bị đẩy lùi đi à. 밝아진다니까요. Mình sẽ được trở nên sáng à. 빛 가운데 가고자 하는 마음이 생깁니다. Mình sẽ có cái tấm lòng là muốn đến ở trong ánh sáng à. 주님을 가까이 하고자 하는 그런 마음들이 Mình sẽ có những cái tấm 생기는 lòng là muốn đến ở trong Chúa à, đến gần với Chúa à. 그래서 우리가 열심히 모임에 와야 됩니다. Nên là chúng ta cần phải rất siêng năng trong cái việc đến nhóm à. 빛을 받아야 됩니다. Mình phải tiếp nhận ánh sáng à. 잠자는 자들이여 깨어 죽은 자들 가운데 일어서라. Hỡi những người đang ngủ, hãy vùng dậy từ những người chết, từ những kẻ chết. 그리스도께서 내게 비치시느니라. Đấng Christ Giêsu chính là ánh sáng. 예, 주님이 우리에게 구원받은 이후에도 계속 빛을 비춰 주시거든요. Kể cả sau khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi rồi thì Chúa cũng liên tục chiếu ánh sáng cho chúng ta. 형제자매들을 통해서 빛을 비춰 주시는 거예요. Chúa chiếu ánh sáng cho chúng ta thông qua các anh chị em ạ. 그래서 이 교회가 정말 중요하고 Hội thánh thực sự rất là quan trọng ạ. 교회 안에서 우리가 교제하며 사는 겁니다. Mà chúng ta sống trong sự thông công ở trong hội thánh ạ. 우리 시대는요 하나님이 교회를 통해서 역사하시는 시대예요. Thời đại của chúng ta bây giờ là thời đại mà Đức Chúa Trời làm việc ở trong hội thánh ạ. 그래서 교회 안에 거하는 것 네, 이것이 네. 너무 중요합니다. Nên là cái việc chúng ta ở trong hội thánh là điều rất quan trọng ạ. 교회를 중요하게 생각하고 이 성경을 봐야 돼요. Chúng ta cần phải xem hội thánh là quan trọng và nhìn vào kinh thánh này ạ. 그러면 이 교회에 대한 그런 교훈을 이 성경을 통해서 많이 얻을 수가 있습니다. Như vậy thì chúng ta sẽ nhận được nhiều bài học về tầm quan trọng của hội thánh thông qua sách kinh thánh ạ. 그리고 교회 안에 들어왔으면 Khi mà chúng ta đã đi vào trong hội thánh rồi ạ, 실제적으로 우리가 이곳에서 교제할 수 있기를 힘써야 됩니다. chúng ta phải gắng sức trong cái việc là có thể thông công thực sự ở trong hội thánh ạ. 예, 말씀만 듣고 집에 가고 그렇게 하시면 안 되고요. Chứ không phải là mình chỉ nghe bài giảng xong rồi về nhà. 그러니까 교회 생활, 네, 교회 성공을 왔다 갔다 하는 생활, Đời sống mà chỉ đời sống mà chỉ tới lui hội thánh ạ. 예, 그렇게 하시면 안 되고요. Mình không được sống một cái đời sống như vậy ạ. 이제 교제를 하셔야 돼요. Mình phải có sự thông công ạ.
Phải thông công ạ. 나를 전도하신 분을 따라서 Mình phải làm theo người đã truyền giảng cho mình 또 어떻게 신앙생활 하는 건지 이렇게 배우시고 và học hỏi xem thực hiện đời sống đức tin như thế nào ạ. 또 많이 물어보시고 Và cũng phải hỏi nhiều nữa ạ. 교제를 많이 하셔야 됩니다. Mình phải thông công nhiều ạ. 그리고 복음에 동참하는 것이 교제니까 Và bởi vì cái việc chúng ta tham dự vào trong tin lành ạ, đó chính là sự thông công ạ. 복음 전할 기회가 있으면 거기 꼭 동참하십시오. Nên là khi mà có cơ hội có thể truyền giao tin lành thì chúng ta nhất định hãy tham dự vào trong việc đó ạ. 그래서 전도 신방을 간다. 그럼 거기 같이 동참 시간이 되시면 거기 같이 동참하면 참 좋아요. Nếu như ví dụ có thời gian trong khi mà có lịch trình là đi thăm truyền giảng ạ, nếu như chúng ta có thời gian thì chúng ta cứ tham dự vào trong đó ạ. 또 교회 안에 어떤 봉사가 있다. 그러면 거기 동참하는 겁니다. Hay như trong hội thánh mà có công việc gì phục vụ ạ, thì mình cũng tham dự vào trong đó ạ. 그것이 진정한 의미의 교제죠. Đó chính là sự thông công đúng nghĩa. 그리고 그 교제를 통해서 하나님이 역사하실 거예요. Và Đức Chúa Trời sẽ làm việc ở trong sự thông công đó ạ. 역사하시면 우리의 마음이 바뀝니다. Và khi mà Đức Chúa Trời làm việc thì tấm lòng của chúng ta sẽ thay đổi ạ. 그리스도께 미치도록 역사합니다. Ngài sẽ làm việc để cho chúng ta đạt đến đấng Christ ạ. 그리고 많은 신앙의 열매들을 우리가 경험할 수 있을 Và chúng 거예요. ta có thể trải nghiệm được nhiều trái của đức tin ạ. 예, 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 우리를 구원하시고 주님의 권속 아래에 우리를 두심에 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cứu vớt chúng con và luôn để cho chúng con ở dưới quyền năng của Chúa. 우리가 하나님의 가족으로서 합당한 교제를 나눌 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có sự thông công đúng đắn với tư cách là con cái của Chúa. 운명을 같이 하고 Chúng con cùng chịu chung vận mệnh, 또 서로 사랑하며 cùng yêu thương lẫn nhau 또 서로 도와서 cùng giúp đỡ 신앙생활 할 nhau 수 있도록 도와주시옵소서. để có thể thực hiện đời sống đức tin. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ. 하나님의 교회와 또 교제 안에 저희를 두셔서 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đặt để của chúng con ở trong hội thánh và sự thông công. 우리가 서로 믿음의 교제를 나눌 수 있도록 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con có sự thông công về mặt đức tin. 이 교제를 통해서 우리의 신앙이 성장되기를 간절히 원합니다. Chúng con thực sự khao khát mong muốn thông qua sự thông công với đức tin này mà đức tin của chúng con có thể được trưởng thành. 우리 교회를 사용해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài sử dụng hội thánh của chúng con 또 우리 교회를 통해서 많은 복음의 역사가 나타나기를 하나님께 부탁을 드립니다. để công việc của tin lành có thể được nảy sinh ở trong đây. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.